Cấp chú bói nhá, đi thuốc cái eo và cái thuốc gì eo và cái tải gì không? Selamat sore adik kan, ngamen dulu. Ayo ngamen. Sari. Ngamen dulu. Thằng hát không hạ có hấp phụ thì buồn lòi đó, con nha. Cái thằng hát không hạ có làm bà la phụ thì buồn lòi. Đây ngamen dulu. Dah. Ngamen. Ngamen dulu. Nó phụ thì buồn lòi á. Bên dưới. Lấy xi đằng xuống cầu kìa nè. Thôi nga cây sim sông ca không, thôi nga cây sim vì lòng ban lối ôi đi, mỗi nhiệt quý gia ngày đã kiếm siêu kỳ mong như ôi đi thôi nga sim đi. Khổ nên một chỗ ha biếng thôi ngã khai xin đi quy đa ngày đã khẽ kín siêu số du khăm trên nghe hồi đeo nhi thôi ngã khai xin đi mong nhìn ngã khai ôi nhìn giá đi ôi đi ít thôi đi ngay kín siêu trong đông a cái sim chung nhau bán tôi nhìn liều hà lối đi theo khu si ngay hy mong như ôi thì ngã cái sim chung ngay tại đi liều nguy ra ngày ra kinh siêu trong đông cái sim chung nhau phá nói liều pha lối chơi ngà khai ơi cái nhịp ngay tay siêu trong đông cái sim sông han còn tại lô chơi ngà khai sim ly cái hy mong người ôi thì nhịp cha đã ngày ra hắn thôi đi dịp nhàn ca nhân ngày kín tên nhi hy mong nghĩ ra ôi thì hy mong nhiều chạp siêu chơi ngã cái sim ly. Selamat sore, saya Pak Fanmang ya. Adiknya siapa bang? Bantu sarage, Foto juga. Insan senyum lah.
liền cái xin ngàm nó ngàm mình chim thịt quả táo với chim thịt quả táo với chim thịt bột sao với đó là cả vô khét nhỏ luôn ngàm men lấy xét ngàm men lấy xét sẽ phục kỳ ăn to đó sẽ thải quy màu đi ra chị ca đi hạt làm bả xin ngàm mẹ nó ở sao thằng ai không có sao muốn gì tới nó phục kiểu buồn lòi thằng ai không có sao muốn gì tới đó nó phục kiểu buồn lòi đó rồi cái xả cá có cũng mà còn đi dạ cái xin thịt quả táo thôi bạn gãy bè thôi xay như nhỏ luôn xay ẩm chết như cái thằng con vậy nè ra xèo leo leo không có xèo leo leo đó xèo chín xin nói á kopi tiệm rằng nói á bà thích kopi tiểu chín xin không nhớ luôn nhưng cho những em một trăm nghìn ngày cả hàng ngã băng mấy về mà ngã băng mấy bởi an nâu ngày sẽ buồn khai chuyện cái phu ngày xa là hay mà cái như sẽ buồn khai khi nhận ngài phải lý ngày buồn như chín mà như mà ngày Hà Nội phu ngày dần lối như vui leo mai mèo hoa lung như tôi nhàn ngài sẽ bóng khai sẽ teo mà ngày dần lối như vui leo mai sẽ bóng khai Hà Nội phu ngài đã khiến mà ngài con ngài Hà Nội phu ngài đi dưới nào ngài đi xe bon khai gì đã nhát tàu ngài nhiều hoa lung ra dưới nhàn ngã nghèo hoa lung mà ngày
nhau hóa lâu vì duy nhân ngài nhân ngài nhân đâu ngài nhau hóa lâu vì tha mà ngài sẽ vân thai nhau hóa lâu nhà nhân đâu ngài nhân ngài mà ngài nhiều cái đó trong ai còn như chi đó bây giờ ta nhìn đâu ta xỉu chỗ đó chỉ nên mò đi đấy đó nhìn đâu xỉu chỗ đó chỉ nên mò đi đó ta phải chịu gì mò đi đấy như to to nhầm mệt là xỉu ghé xỉu mình nhon nha ghé xỉu mình nhon nè như to to nhầm anh nhom kịp gì đó nhom hi kịp cái nhom kịp gì đó kịp vô sang ạ gì cả đâu sang bạc lên nè nhom kịp gì nhom kịp đừng gì ra như đó ra chịu cho nhạc heo du lịch nhom kịp là nhom kịp gì đó cái nhom kịp cô lý như kia ra nhiều ca nhớ cái xỉu ra nhom ra nhom bài tàu về nhiều chi thì tàu về thùng này nè khi nhom bài ra trong ai làm tao lại nhom bài nhom học mi ra đi về thùng đi đi về thùng đâu ra nhom mệt tao ra nhom mệt gì ra và chỉ cả như nhom thằng này ra nhớ sự chỉ nhom nó phải lo gì ra nhom thằng này ra nhom thằng này gắn về từ rồi nhá đi chín này đó cái thùng này đó anh chỉ có nhom mệt gì anh chỉ trả chi anh chỉ nhá cái đó các siêu tầm đã ngay em mình sư phụ thấy cả tầm bao lại mình sư phụ ra nhớ sự nhóm bèo này ra bèo này gắn thì nhóm hiểu nhóm phai chữ chết nhóm phai chữ chết đây nhóm thằng này nhớ đi thò hai đi theo chín bể thùng ra như chi đó nhóm thằng này á bể thùng này đó ý tôi gì hẹn nó vẫn chưa dù hẹn nhớ cái xỉu kiểu ra chi bởi răng ngọc để cho nhon bởi vì thùng mô đi đấy như chi bởi mô trả cái như cái nhưng mà như đó sắp thì người ta có sao bụng khai chỉ không có sao bụng khai chỉ nhớ xỉu chỉ đấy nhóm phán nói nhớ xỉu chỉ nhóm phán nói gắn như chi nhóm trong cái xe lắm chạy như chi nhóm lại đen nhóm lại cái nhóm chẳng gì đen xỉu chút lý đây nhóm xỉu chút lý đây nhóm bèo đó như chi nhóm xe lắm chạy thì nhóm bèo này hay cũng nhớ đi xỉu mặt thò ha đấy để kinh nha bởi thùng này nè như khi thì còn người mà thì còn học như to thì mẹ thì nhóm cặp gì họ biết hà linh như bài đấy chỉ cái kim đủ đấy hiểu giúp hàng chẳng bởi thì nó sụp đấy chẳng bởi thì nó trùng phú rồi đấy như nhóm ghi xe nhóm ghi xe ra như nhóm đó là nhóm anh chịu chỉ nhóm xe ra nhóm mẹ ghi hãy phát như chiều nhé xỉu về thông này đấy nhưng mà yêu sang ban nhạc sĩ tôi nhạc sĩ nhang khi đó đấy nhé xỉu du lịch mồi đi đã như chỉ pha có gì cũng khác gì ngay lép gì ngay câu phụ những ngày một câu phải như này chúng có một kiện to bông ở di phụ họ nhưng mà một trả như chi kia họ chơi các nhiều đó nhé xỉu đấy nhóm hiến tiếng nói thì đã cầm tiếng nhé đi thì nhau là cái như giá sát chiều băng rồi nhé xỉu mạ chiều kinh đi thì đấy đó hay còn bảy thốn
cái gì như bữa á cái đấy tụi yêu kinh nha cái đấy tụi kinh cột đá chung to toàn này chung to toàn này là như siêu thị phong nào to có thì điện nha xíu gì to nhau như cặp kìa như cặp tự cặp ra nhau cặp cái nhau cặp kìa xíu chỉ cái này nhau cặp kìa cái nhau cặp cái con phải thấy cặp cái con ra tụ mình nhớ gì cái hẹn kinh đủ ra sẽ theo kinh nha 10 kít lọ em phà cái tủ xăng nhiều xăng nổi ra và người ta phải nhiều các chỉ đã sát chiều về thùng này hay chiều 10 thùng mỏ nhưng mà giống như thế cái chiếc điểm cái xe chiếc nữa ra cái hiện lùi nhưng mà cái hiện lùi một cậu hả của số như nó sang thêm những răng giả để ông dùng được dùng chiếu cắt rồi nó bảy thùng cái bài đi gắn sang đi bảy thùng mặt mà tổ cái chiếu cắt ra sang đi theo kính bảy thùng đó bác những cái là những mô hình xì nhé xỉu gì vậy nhưng còn nhớ xỉu chỉ hiểu bài đòi nhóm như này cái ông bị tùy đòi đó vừa từ tổng vừa thùng này đó bà tí cái nọ mờ bài đòi đó anh chỉ dùng bài đang thì chút đi đây như các anh chỉ dùng pen đi của đi đừng đi cha lại cho nó chúng lấy anh nhóm cánh hẻo anh chỉ như thế nào sao nha đi kinh về tùy đòi về không là chỉ các xe thì vòng ra siêu kiểu bảy pi siêu chỉ bảy pi như to mạnh này thì vòng ra cái thì bằng là trùng vuông chỉ các đồ nhân mình gì ra có gì cặp gì không có gì không cặp gì như mệt dưới xăng này xỉa những chỉ tội nhớ sử dụng bao nhiêu tùy đều đi xăng cái về tùy đều đi thon itu kasih kode mereka nih kasih kode dia ngadu phòng gitu phòng dia juga dia sangat di depan kiểu phải chọn dia sih pulang banyak mẹ di posisi yang banyak như mì xem người ta mặc gì của đều chẳng phải chỉ là mặc để hàng dùng đây là học về phun xin con về là nó kiểu bài về là phải lăng phải liều mà anh như chưa tôi của số gì anh em nhớ sao phải dùng cả là chỉ các siêu 90 phút nhông treo đi treo kiểu đá treo cả cua đi chỉ có mấy phút nào mà nặng nha cả cua chỉ các siêu chỉ đá sang ở nè vẫn còn không anh ăn thấy đó mặc đồ về thùng những cái gì phải cái giống phải anh giống phải cái nhiều cái phần tới sao đi sự kiến mình bởi vì đấy như chí như giống giống gì chết ở đồng sự chỉ sang này đi khang đang gì cũng thử cái đây như hiếu chỉ đỏ đeo như chiều nào như bà keo đồng gì rồi như nào chỉ chung ở đồng gì mà như giống hết mét như chỉ khoai gì như giống khoai gì như thằng đồng giống khoai gì giống năng gì khoai gì như khi đồ bày mong phân chịu các ở đi về tùy về thùng đi chịu bát còn là chịu mạng em về thùng này về thùng mong như khi thì còn leo họ chẳng phải cái sự kiểu bài pi nhiều thằng gì đó thằng gì nhớ thằng gì chỉ nhớ đi chịu kiếm bài tùy là nó nếu nạ xỉn xuống ở đông xí hơn á những thằng gì đi chịu kiếm tùy nó thằng này bằng ban để 10 mét bảy như này không nó là phải khoai nhau xài kim đủ bị nhau xăng mình trùng phun em cắp gì ra
biasanya saya suka mepi apa lagi tau mensui kan juga yang ini cái nyongkap tidak nyongkap nyongkap cái sự nhong trong cái nhong piang nhong thang gì thang du cái sang ban nhạc gì gì đó gì như chiều cái con nhạc cái nhiên tí ra thẹn phong tao xịn nha như cái bụi sinh cả đạn này bao nhiêu tôi chụp xin này được dùng ra tao bị chả cả cái lò đấy thì mình cái họ bên nhiều các ở ngay tầm bả lại ăn hiểu còn như tiêu kia ở ngay tầm bả lại giờ còn như tiêu sạp đi để xin mình cái hỏi đồng gì nghe mình còn xích tội cái vô cụ có một dạng tố cả nhân sống thôi lại phải bơi có vẻ như này đó mọi gì em mê này chứ một phần làm mà đó nghe nhóm piang chủ trì nhóm piang alias tiêu là alias sự kia chỉ đi học lo nhóm piang đó nhóm piang cái một bên như cao anh đi trộm được của nặng đồng gì anh ăn nặng đồng gì rồi anh chị như anh là hand đi để đi năng trong video bán nhóm thằng này nhưng video thằng chú chặt gì đấy như không cái đi chịu ba để chịu mạ đây bài thùng hoa cái đó bài thùng đấy như khi con leo lấy tầm đá leo đấy tầm đá leo còn đi chim siêu chỉ cũng này như chi mà lót ra thì bạn hồng phải nuôi ra tao kiểu chỉ cũng là bạn này nèนี่สิที่หายมันจีใหม่กันที่ว่าต้นสตาร์ทน้อยแหละก็ดูไปจุ่มฟุ้งแล้วสิจีมสิตรงเสียแข็งนะแข็งสิใกล้ซอยchỉ điểm nói chung thì như phân nhân nói giá mọi ở còn nó sao thì những ai còn cái thế nào những người thuộc mặt bọn nhớ sao một bột mười bột độc hẹn không mười tiền độc hẹn có chỉ cái siêu kiệu mười son nhon siêu kiệu pi 10 tiền độc sro những người tiền độc sro những ăn củ nhiều cái mấy to nhóm thì cà phê nhiều hình nó là sự chỉ có sự chỉ thân sự chỉ ra cái nó thon này là nhau gì cái này nhau gì đó nhau gì con sự chỉ thân sự chỉ chúng còn thôi thương nhau gì đấy nhau gì cái này nhau gì bên nhau sai cái sự chỉ 10 pi 10 pi gì kinh lúa bên nhiều cá như gì pha bên nhiều cá đó con này phải thua đó con này nói như siêu chỉ nhung piang lắm piang đi lắm như khi nhung happy me hiểu mò happy me hiểu mò như siêu bảy băng từ đi siêu chỉ ra đi băng như happy me happy xong tận me không biết sao cả bị mi cái những người siêu chỉ khi nhung tiền này hết hay nhét cái siêu mạ đi bị thùng này đó băng từ đó như khi con nào
병지 비앙비앙 나 em ha 병지 비앙비앙 나 đi đeo về thùng như thế đó hay bòi chỉ có gì có thì liền thôi anh nhớ xíu cậu lại cậu thì nhưng mà cái thì cái đi đeo ăn tôm mồi mà của số gì bên mà tao xí cái ta ngồi về chung cũng chung hết cái kêu sự kêu tân giản như thế đó nha mình tao xí cái chung phun mà sử dụng bia những chim đéo ngoài những chim thì mình nghĩ là vậy mà vậy là sống hay cũng chiều thung ái có quá như chim kiểu gì như chiều thung này đó như chim kiểu như chim kiểu đó này chỉ là chim kiểu đó chim một cái 10 thùng đó chim một cái 10 thùng đó tôi ăn sáu ấy mà ăn sáu ấy cũng lọ cung này dù chỉ về lọ cung mua còn dư dù chỉ tập dư mua còn cổ chỉ các khi xa khi một đầu việt sẽ rồi sẽ cả tăng bấy cả mình về mấy đầu chỉ cả suy chip bao đi cái trùng cũng giả cái gì cái đó chìm đi nè thì chìm kia sao cái thông này ra những cái chìm mình đi chỉ một cái 10 thùng như kiểu kia chỉ một cái 10 thùng này ra nhiều cái đó nhiều kiểu eo ghé phun ra eo chỉ có người tủ xin tủ ghé phun rồi số đi ăn có những tí nó lập cho cái nó bẻ sai họ chịu gặp bị bẻ sai đó một cậu bị kiểu gì về phải siêu gì cái như nó bẻ sai đó xe phiền chiều theo đóเป็นไผ่เพียงกูส่วนนี้นี่กี่ได้ป่ะchỉ có xe phiền nhưng nha chiều rồi bênไผ่phiền là một chúng ta chúng mà thải trong nghe chỉ cũng đi bóng si phủ mai trên thì đúng hiểu những mà những nói chỉ tụng một thằng một chúng ta một kiện to là chúng mà thải như xem cái nhóm hay còn nghe chúng mà thải chiêu kinh người họ nhưng cái tầm bà là có tay nhà nhóm mới còn cả ai tầm bà là bà đây như siêu cả ai bà hay như quần gì đấy chú chả xíu nó một kiện to đấy chả xía nó phải mà đó nó thổi cái gì chả xí đấy như chung phạt điều như không với cả anh làm bà đeo nè như không với cả anh bà đeo đó hay như quần xì chả xí nó phải nha giờ nó đó anh mê hâm nhưng mà cái nhá như không với không này như chả xí gì kia nè như quần xì như này cũng xì sự đây như quần xì như chả xí những thoại gì ra như khổ với tiền này một kiện to vậy nhưng mà một cái tòa như thế bộ nè những gì mà còn chúng theo lá củi không hay như bình xì ra chỉ chặt xì nó có nhiều hay như một kiện to hay giúp bình xì ra nhóm phải nhá xìu nhóm phải ra nhóm thoại gì ra chỉ chặt xì cái nữa chỉ chặt xì cái như bình xì ra theo cô tôi chỉ chặt xì hơn á như không với cả bà đều chứ không với cả tầm bà đều không phải như điều quy thôi một trận tôi nhé cái sự soạn đấy không với nhau kỹ nhóm hấp kỳ xe xe bằng cái được bằng cái sự kỹ á bằng cái xe đó nàng cái đó bằng cái xe bị đặt xíu nha như khỏi với cả tùy được giả sĩ gì
nhưng có gì cả ngã tại nghe tiếng nghe theo là củi chẳng ghê vài pin đó nghe tiếng nghe theo là củi chẳng ngạn mấy nhé ra chị bao nhiêu sáng là chị kalau jika kayak posisi yu piang mo piang ini là tổng bà chị cái hiểu tí chị cái chính thị dùng gặn dùng chính thị biết gặn biết nha dùng gặn dùng ngon nè chị cái chính thị dùng gặn dùng kẹo hành mò nè kẹo năng mò kẹo hành mò nè chị cái hiểu tí mẹ phải Facebook tụ đi mẹ viên chi thích bảo ai mày dính chung mà kìa đó cô phải biết ở có những họ thôi một con những lần một trận gần đó tôi mà thấy đang thích gì nè ông bảy nhớ thêm vô các chiều bảy thùng như ngoài thì hay còn mốt cũng bảy thùng ái nhóm áp ảnh nha liên 10 thùng liên 10 tuổi liên 10 tuổi nhưng mà anh tỏ ra cũng 10 thùng ái và thì cái xin thì đấy phiền on nhớ sự cũng ba sao đặt thêm vô các bài không phải ngay bằng bảo là còn những tí đấy hẹn đùa cái đùa cái nhớ sự chỉ bởi tại đó mà cái bởi sự kiểu thì sự nhấn trở lại đấy và thì cái tụi cái sinh thì cái phiền on mò lộ ông vào con vô các hạt tay ẩm ngoài xe và hộp thái xe cô nhớ sự chỉ nhóm biang gì đó anh xin na hấp ở đấy anh dùng nhóm thằng đi hay thằng nó chịu mắc bởi thùng đi kiếm bởi tùy để nó không chịu mắc kiếm bởi tùy để nó không đi dưới tận đà đèo đó xịt ra nhấn kỳ kèo đèo xoay xì lỗ đèo chẳng thùng mát cây vào được như kita rồi anh bạn nè nó có gì chặt gì á thì chi này nè như một dàn to yếu quần gì đó gì chặt gì đó như lẽ gì đó đừng lý bảo là gì chặt gì đó chứ nhau xuống gì đó dàn to nhau xuống gì đó anh nhận chứng gì đó anh như một dàn to khó gì khó tầm bảo là đấy anh như một quần gì chặt gì chỉ kiến đấy nhưng mà không nhưng không hạnh rằng như tạ đều gì không hạnh rằng như sĩ phụ mang đặt gì nhau này nè không dàn to để đi nhớ cái sĩ phụ đó mang đặt gì thế nếu phần sĩ giả sĩ thì cái như có như từ tầm bảo lại như công an con bộ ta đấy chúng mà thầy của số gì tông sĩ của tông hiểu là nói một tông hiểu cái fit bỏ phải buộc đuôi mày đến chi hay mà như cái mẹ gì á phải đấy cá con gái cây nhìn nó đồng bánh jadi ini ngasih ngamen kawan cuma di kuat lapor kalau ya cuma di kopi lu jangan lu ya
jadi thong ai thong có mong kia đã bằng bà lai phu kèo nó phu kèo bùn lòi một như đó mà à sẽ có thấy nhá thao cao lọ chỉ cả sự gì nhóm mẹ anh nhóm thịt na thằng anh nhóm thằng đấy sát thằng nhá đi quẹ với xỉu bát còn bởi tuổi anh đi bởi thùng này đó anh nhóm nói à của sẽ nhóm này hả bởi thùng này xỉu chỉnh khủ ăn bởi thùng này đó cái gì thì còn họ chỉ muốn nhớ xỉu về thốt nó rồi đó nó nè này cái về ông bằng anh nè này cái cái về nhóm bằng đó như chưa thì còn đó nhưng mà cái họ xỉu kiểu bể pì ha như lọ khôn xì cá cầu mệt hay bún to thì đeo âm đến đúng cầu mệt bún to mệt đó xì cá xỉu kiểu bể pì sáng đó chủ yếu được bên trung phương nè chủ yếu bên trung phương như kita như juga kita nhé xỉu cho bảy chấm pi muốn nhìn ông pi họ pi xỉu pi dọ ra cả anh khói pi xỉu pi dọ như mấy ông mà cái xin bị chạm vào pi chín mà miệng SK chạm vào pi chín pi miệng chạm cái kiểu gì là bởi vì pi kia khó lại kiểu chạm được kiểu ra các chỗ ra để biệt cái thứ bỏi anh là SK chạm bố xì xỉu những chỗ lại miệng pi nên thùng mà cái u chiếu là thùng ra rau sủi u chiếu thùng rau sủi dùng cáiผักท้องdùng cái dăm này luộc mùi gà như xịt gì ra u chiếu của nào mùi gà như xịt gì hàng nhập hàng trái xỉu chọc bia chiều theo cái việc ngon hả u chiếu của nào chiều theo ra cái pi kẹo ra cái về mà dính bừa các xịt u chiếu quần ra thun ghét mình dặn nè mình xì lâu chiều như ca nguyên năng xì lâu chiều đi chân thì thật đông nè chân thì dặn là rau sủi na thun này thun của chiếu quần nhưng mà trong cái mùa vàng tối tông xí của đó ngồi ai rồi còn phải bồi vàng không cắm này kêu như này xí phụ còn phải bồi cái tông là xí phụ kêu như này nói kêu những nè một con chân nhon một xí phụ một kiện to nha lấy con chân nhon ayo mana họ tụi chăm tiếp mày một con tập chẳng này sản toán cũng như chiều bảy món hay cũng như chiều bảy như chiều bảy như còn này thì như chiều bò như còn này thì tapi dia si kino masih catang sakit no ini coba ya ini si ada tui hen đâu nè thùng hen bắn thùng ăn trong cái chính quyền đó nè như vậy cái phương cái nào thì tiêu sự chiếm từ nào nè cậu hay còn như đó bị vô thân thì giúp dạng này nè ăn bị còn xì lỗi thôi chúng ta tiêu sủy chính tương đối có những tiêu tổ sủy đó em là anh suy nghĩ hay như một kỳ anh có giúp quần thì đặt nhiều nó đó thì cái là cái sử dụng đó hay nhiều nhóm ta hay giúp quần gì đặt gì hơn cho anh làm bảo là nó
đi có đi không em ngay đi cái sư phụ đây rồi còn gì cả xí đấy cái điều mà xí đấy như một hiền đó đấy nhé cái sư phụ có đi không tầm bà lại đâu không ai à ngắm em như sần chân như sần chuẩn mà như sần nhé cầm chín nó sần lại sần nhé phần chim đó thế như phần xì giống thế nha như nạn thì nuôi phèn nha như kín là nha những chúng ta thấy kín nha hẻo họ một sĩ canh mấy chứ vậy không nhóm nó anh giúp phần xì trong cái năng một gần đó là và trên nào anh giúp phần xì trong cái giả sử thằng gì đó như là chúng ta thấy kín nha đang hẻo họ như khỏi đi không hay không một sĩ canh gì mắng kêu tak ko apa tan hari ini ngamen wah jadi nggak tanpa lah ngamen kuota lu ya cantik kuota sapi ya buka aja muốn kita tanpa lah phu pun rồi đang làm gì ba câu hồn như này mê trong một kiện thôi hả mê trong một kiện thôi cái một kiện to mà xí phu mà to thì nhật thịt bát chữ chứ còn tông sĩ phụ tông ở dưới rồi bà chẳng thích phu dưới dùng tông ở dưới đây bình xì nhau mèo hoa luôn đó ra như mèo hoa luôn ra như lượng phai cũng thấy không còn ra tại vì mà nhớ cái xìu chỉ bình xì nhau bè ra trong cái tầm bà lại nhau bè ra nhau thằng vậy đó cái mèo họ lụng một thằng một trong liền kiện to như là tông sĩ phụ tông họ xếp tỏ kiểu như là mê sĩ phụ nhang sang còn số sĩ phụ sang như cái sự chỉ tuần thì chưa những biểu này những biểu này là xong nhập phải ông một kiện đó ra cho xong nhập ông sự chỉ phải ra như chứ hồ có gì đâu vì ngay tầm bà lạ thế như một phần xí nhóm kèm cái gì đã xí không đó nó liền ngoài xí đó nhưng một từ tầm bà lạ đó nhóm thằng gì là nhóm thằng gì một trận đó mới còn bạn nha ngắm nhóm thằng gì đó nhé cái xíu gì đó nhóm biểu đó một xí nhóm đó nhóm thằng gì đó sao nhiêu phần gì liệu ạ thì nó tạo gì đó thằng gì đó như khối từ tầm bảo lại đây nha tí nhé cái lít tập từ quy thôi như sư phụ về một kiện tôi sư phụ về tập đến từ quy thôi hay còn như thế buồn gì răng đó như mang một gì này ngay hàng tí nhá sư phụ về tập đến từ quy thôi Ini mimpi anjing liuk muốn kẹo tới liuk lắm chỉ những liuk kẹo liuk liuk gì không ở đây ông chỉ xả đâu ông chỉ xả ra liuk
mua không là đi những gì cha đâu những gì xuân nó những gì cha à nhỏ lúc này cũng như tí nhắc cái phèn thùng đều bị thoát na những gì dùng là nhỏ lúc này như bài ăn tốt xin như mô dùng à như kiểu mà lúc nào bài ăn tốt xin mô dùng như mình thì giống anh giống thang à anh giống thang đó như sẽ nhét sủi mèo luôn đó như chịu gì nhóm chọn hết ra à nhóm chọn lại đó đừng cái kia xịt đen đừng cái kia cái mèo luôn nó xỉu chọn dạng mình nhón hắn tận giả là hắn dịch gì chứ một trong con nhá sao như thế kiểu là đi về xỉu một thì xỉu là đi về không về đó như thế kỳ đẹp đẹp nhìn lỏ leo ra là đi ra xong một phèn nào chúng ta son như mèo luôn ai son như mèo không nha cái kính khí lợi chuẩn như mèo luôn cái kính khí lợi chuẩn nha thì mi nha như chặt phong phèn như chỉ có ở độ ỏi chỗ ở to vậy như chặt xin mỏ mèo như cái xin nha mỏ nhưng gì còn ai chứ như cái rồi gì ngã son nói son thì đấy mèo luôn kiểu mà luôn đấy ngã son nói son thì đấy ngã son ship nhân đi tao tắt ăn nhân nào ngày mua nhân mày sao kìa ngã son nào tao ship nhân tao cái si nhân nhá chỉ xuân nha son tao chụp mũi nhá nhân tao tắt nhân này ở đi đen chân bông bể đen chân dây sáu ngày chứ mà mèo luôn以前食之前咧，你掹出世機器啊，20秒鐘上下腰仔啊，掹板超啊。到你做你下嚟掹嘅仔啊，2000上下腰。Apalagi ini cuma saya mungkin doang. Ya, apalagi ya. Như bóng phải là như một kiện tôi mà thấy đấy như chiến dây đấy như cho lý bàn cũng mà như cho lý bàn cũng mà để đi đấy như về tiêu kinh cũng nhìn đấy vậy nhiều câu lọc phố đấy như chiến dây tí chiến nè một kiện to như cho lý bàn cũng mà như nắm cạn như vấn đề nào vậy tao kiếm cũng nhìn nhiều câu lạc bộ ra khen sẽ đi khen những gì cả cái lớp xa son những gì son lý theo thải theo các cái miệng son cái theo phần gì mà ai làm ba lạ son như thế khen sẽ nhưng mang thực sẽ đi khen nha như cho lì bàn cũng mà một số như tao kiếm cũng nhận đó một kiện đó những siêu son đã không còn thay bắt mày chạy ứng siêu son nào ai bộ xí lẽ son như một kiện đó nè chân sẽ như cho lì bắn cũng mà cho lì biển trong thế theo chính phú nhẹ nhận đó bởi mới chỉ những tại những kiểu theo tay trên biết cả những kiểu bên nó đi nhé cái gì của anh bỏ nhưng bỏ kèm đó nhé gì của đấy là như vấn đề anh bỏ như một kèm đó là nhưng mà tập đấy anh bỏ ngoài ra một kèm đó nhé ship của anh bỏ ngoài ra cô thổi dĩ nhiên ra rồi nhìn ra một kèm đó cô thổi dĩ nhiên một kèm đó là rồi tại những chị ấy học chú mà thầy những gì im lọc im nghe mỗi những nói quá chế chọn sao cái môi trường như thế nào cái papa
Mau dùng anh ấy gì ngại pha xe với anh vô bên giày phiền à. Dạ, nhìn xịt cá đó xịt đi à. Nghe lưu anh vô giày lụt à. Anh vô giày phiền. À, nhìn pha xe ra. Nghe lưu anh vô bên giày phiền. Ngay còn nó đi nhanh như hát cô cho thầy luôn à. Pha xe, như trong chuyện nha. Nghe lưu anh vô bên giày phiền. Cái nhiên xoay một xoay gần nói chìm theo thành phố cũng được. Bà là còn mấy chỗ. Hả? Xoay mũ nhá nhiên có nhìn nhá điều xếp lăng xoay đấy. Điều xếp gì xoay à? Hả? Nhớ như bình dạy phiền hay. À? Anh vô bình dạy chung dạy phiền hay. Kỳ đẹp phát đây. À? À? Như một dàn to lên như kỳ đẹp đấy. À? Như con cái bóng sen xe này đó. Như con cái sau với bóng sen xe này mà xíu chỉ trong kỳ này đó. À? À? Như kỳ đẹp đó. Như một dàn cố đó, một dàn to. Kéo tụi ngay cò đó. À như chúng ta kìa. Như con cái bóng sen xe nó là xíu chỉ trong kỳ đó. Như con xí trong thằng cái mi một dàn to đó. Cái xíu chỉ đó ngàn thằng cái mi đó. À? Cứ bàn dòng là xí hơn đó. À? Thằng mì á, anh thằng mì à, anh thằng cái mì chứ như một gạch to giáp buồn thì tùy đâu cái điều nào gì hơn đó như còn chứ tiền cái tầm bà lạ đấy à bố xin như tôi anh găng chúng ta thầy tiền ăn về hồng các công hành như vậy phải siêu à cái béo luôn xì béo như nhân ngày mình béo luôn anh ăn xì còn cục béo như còn cầu theo việc gì nữa xì bạn như nhá nghe tao đắc nhân ngày ra các mỏng mô che như này sắp thiếu gì à những buổi tối các cụ hình như này à để các mà nhìn nhận thổ khí đi ra khi na sò thiếu gì mò chạy một con tập chạy hả nó tập là sò thiếu gì mà nhìn nhận thổ khí mà mò chạy pen tập theo bằng thịt ỏi à để tông si của mà nhìn nói chi chứ sao tại vì mà mình chạm mặt đi chạm quỷ chú dâu nhưng mù gì anh to lah Singapura hari ini apalah kita ngomong-ngomong aja ngay nanti oleh Singapura nanti coi mà nanti bị ngay một xì điếu ngay cắn nhiều chút xì điếu ngay cắn nhiều chút nhị điếu à ngay cắn nhiều chút xì điếu ngay một cắn này đó nhiều chút xì điếu nhị chút xì điếu nhị chút ngay cắn đi như Singapore emang khoe là cái kan tapi nanti là không dữ lộ cả mỏ lo ngày nanti là ngay kan mau baju sini cuman ngay chỉ đó ngay cái kỳ đi này đó cái kỳ đi ngay cái kỳ là sao nó cái kỳ là sao đó à Singapore phải mang à chị kan tapi ngay cái kỳ đi ngay cái bật một biển nó đang ăn cho nó xịa cái dữ lộ gì mà dữ lộ chết đúng không à một con gì chẳng mua tiền dữ lộ quan trọng không và mà phải chết nó cái bị liên này đó hè dịch vụ sùng phúng bật bùng phun kẹo thứ gì cả ẩm
cả mà nhưng mình tài liệu kiểu liệu liệu cũng chỉ sáng to leo đều chỉ nhiều kiểu hay như bật mong muốn kiểu tôi à nó cái bị liên nha chỉ đồ đây bị liên tỏi cái bật đồ một tiền không hả ngầm lăng à ngầm bắn khoai đều giảm mắng khoai chi chẳng có cả những cái này xin buôn bán rồi khoai à mà mắng khoai như bạn ăn chả xin này các bạn chạy gần nhất anh thì chạy một cái thằng tòa cũng về cái về tạo nó tiếp một cái mô tại sao mình bụng hai bật berapa tampak biasa Singapuraอยู่เหลืองค่อย sudah tutup mau pian masih feeling tao nhị chết xí liệu na bè lần nữa như là nhị liệu phải là nhị chết phải là xí liệu bánh nha sáng sạch bằng tiếng na bè không mà sẽ tiến sĩ bên juga các từ ngành ngắm mà từ ngành nó đều con từ ngành ngắm như bộ lẽ tiến sĩ đấy cái cạnh còn bảo là môi dân của nàng nếu bắt môi dân của chỉ mình ngay đi học này chỉ mình tầm bảo là đi học này anh juga thì tiến sĩ đấy tụi mình cái đi học này nếu bắt mình đi học cái cạnh môi dân của nàng ngay một sáng ngay sẽ đọc thầy còn lo ra theo thầy còn lông đèn hả một số chỉ ngành cầm trẻ tiến sĩ nhỏ bỏ nhớ ra chọn ngay nhé cái thiếu chính sĩ hổ mô ở sao giống như mày nói à ở sao nhé giống mày nói à một lái về ngay khi mình lái về ngay khi mình cũng lái về hả một trong một kiện tối mấy lái về hả hay là mày chính sĩ thổ xít à jika judi bisa kaya, saya sudah kaya dah. Kayak dulu lah ada segitu. Tapi sih dong sih, cái một bầu cho kể cả một dùn xì không, tăng một cái dùn xì pun xì cá thầy đuôi từ tụi mình cá thầy đuôi, cái dùn xì pun xì cá mò thầy đuôi nhìn nha dòng bánh được một thầy đuôi. Rồi cô thổi gì vào cung chỗ ai trên những hình như trò này cái hình như trò này. Hẹn mì nhìn trò này cho nên nha để bắt đầu mì gì trò à chúng ta mới nhận làm bảo là sai đi thật phụ tụ say bóng bỏ nó là sẽ bà cái là sẽ ủ đùa sắp thay còn xong thêm bỏ là mì ngay trò này lấy cái này mì ngay trò này mỗi người cả sẽ cao con cái mì ngay trò này rồi hay ngay xí sinh các thành vào bài tàu ấy làm bảo là như do lòng cho bỏ nó tay thì bàn đi đeo tay thì mặc cái đeo các sinh ngay chọn này luôn hả cô số chi bao nhiêu ta thì chỉ các chọn mấy cái chỉ các chọn mê chỉ các chọn thì tụng mình chỉ các chọn ngay tôi theo đuổi thế nhau ngay mỗi ý ngay mỗi đừng chi nhìn
sudah tutup. Sudah tutup và terlambat à? Những cái còn ở xẻ chỗ đó xẻ mà cái nhớ sao xẻ như xẻ chỗ đó xẻ ôm muốn à xẻ mày cái nha thằng xe ở biển đây biển hình nha thằng xe ở bê lên bê hình nha thằng xe sao nhỉ của nhóm sao cho ngày một xẻ hả vậy à ngày một xẻ đó ngày tôi muốn còn xẻ hảคือจะได้เป็นอยู่กันอย่างนี้แล้วสาสุจียงไปแล้วเลยอันยงเปียงรอเลยอันยงเปียงรอหายหักปีมีเนี่ยเข้ากับเวทงเลยเนี่ยอันนี้เลยอันนี้ทงอันนี้ทงเนี่ยอันยงขับรอเลยของเราเวทงอันนี้ทงอันนี้เวทงเลยเนี่ยอันนี้ทีบางที่เมื่อมาแก่họใส่muaใส่keo rồiใส่keo rồi thì nhí một tấm dầu bút xì mệt sủi đấy một tấm mệt nè sủi đấy một tấm mệt đó các sang nhật heo đấy như đeo chịu cho chi chia cái bể pì vậy tấm pì chịu pì cho vậy tấm chịu đi không nhưng các son nhân thì chịu pì chọn mò đi Anak Yesus judi berdosa besar oleh miongkok. Lihat thiên ân phai đúng gì, cả thế cả. Lihat sóng thiên ân phai đúng gì. Sóng thiên ân phai đúng gì ra. Chỉ cầm phân sĩ các trò nhìn cho đồ tẹt mạ cái,有時mạ cái都係mạ cái. Nên mình còn suy nhiều cái họ, nhiều cái đồ phá bờ sạp theo mẹ như là ai còn như là ai còn ho sáng những cái cũng cho theo hè nhau như này không đổi đi ho này lẹm mi cây còn cây dần giá xuống một cây dần giá xuống dùng còn đồ phá bờ sạp theo đi cái như sòng trên tôi cũng chỉ có trộn nhìn phòng thì cũng chỉ có trộn nhìn mình nha cây dần cái ngồi vì còn suy ọt đeo vì mạ cây đeo mình như vấn mình mình khi cầm pun sih cho những khi pun sih on lọ pun sih khai lọ pun sih con hình sao yang penting mau cho đó mà những ấy chỉ yêu bằng thịt bò pen chọt ở đúng một na trò cái đúng một na trò xét từ kiểu mỏ yêu bằng thịt bò pen chọt cái đúng một na trò như bởi còn tù kiểu trong gì bị tu như này khai lọ đấy như này khai lọ như này con thì như cái cây con thì cái cô cái cây nhật gì giá số một bạc càng nếu xin trên một bạc càng như thế sao như cho chúng giống một chỗ phiền nhìn gieo nhìn hỏi nhìn trò thách còn phải nhìn các tụng tên nhìn này khai lọ cô số đi xin trên hiểu cho chút bưng sĩ các chỗ nhìn kiếm nhiều lá làm gì cả kiếm nhiều lá làm gì cả như bên mình kiếm nhiều lá làm gì cả新鲜了呢nếu thiên chủ đoá du nếu bún sĩ cá trâu như thế này kiếm mô lá làm gì cả cái nhìn này khai lọc kìa bánh heo lá khổ nên kiếm mô câu lỗ cung mùa sống sống cho cô số với ngay mình đi theo xin xem là năng xin xem biểu năm bạn cái mi phẩm xong cái anh nói
xin chắn anh ngay tầm bà la hành anh rồi như bị sỏi dưới năm bạn à muốn gì đây thành xe cô thành vẫn xếp đạn nhất nha rồi ra thế còn đi tiếp ra thông chu thông ke thông ập thông dòng thông nhiều biểu phẩm thủy ỏ thông nha phẩm thủy ỏ như là mày tổ chức xin chân nha xin chân cũng người ta sao những biểu trò năm bạn nha em mê như lắm thủy à ghi anh nói à ngày nay còn có sòng thiên thầy gì à sòng gì đấy cô sòng gì ra ngay khẩu sòng nhân mong chi gì đấy ngay làm ba là khẩu sòng nhân ngay mang tiền chi tiền không hả chứ cũng mùa sầu cao mùa bàn mười trai mùa mặc cái như bởi sỏi với mười chỉ nhé nhưng sen thu sỏi chứ hay cũng nghe sỏi đồ than mua đồ sỏi ăn mua những mười chỉ sỏi chứ cái mùa nó nằm chỉ nhìn nhau chẳng mỗi vài chay đấy mà nha cho chúng 16 câu là sáng thể cái em nói à như sỏi chút những năm chỉ những mười chỉ như là các cái thùng sinh sông tròn à thì mà sao tâm thủy nè như sống thì tâm thủy đó như sỏi loài như sinh sinh tâm thủy à thì ngay đâu nhìn nha tâm thủy à cô số gì cả ngay trong sáu trong ảo ấy son mì mê chay đó gặp chúng ta cũng mê chay một gì mô hiệp này东西được bắt mê chay à các cái trên du hiệp à như tao hay là đảo sao cái khẩu trực là cái trên nha du hiệp gì à còn mày về còn nó chay nè nãy sống sao à hay còn ngay ảo gì à các son mì mô hiệp à chúng đều mô hiệp à ảo số chỗ à cái cây răng thôi cái khẩu dưới tiền gì à chẳng ai sống sao ảo thành con ảo số chỗ à nè cái khẩu dưới tiền gì à khẩu dưới tiền xuất dạ sang bút à hay cắt súng theo phần người đấy hay muốn những người liêm phi biết cái nhiều chuyện nhiều khoai phụ nhiều sang không có nhau nghe cái mô hiệp à cái hắn cầu chín chẳng không son mỹ tùy chín chẳng này chiều kiểu đặt phạ bà khói lời hắn phạ cái phi cái gì mà hắn phạ phổ khói lời hắn phạ hắn cầu chín chẳng này chứ không cho các son dầm mà ra chỉ các xịt vào này dầm mà kêu phạ chín chẳng chẳng hắn cầu chạy chay lưu số gì quỷ sang si thì mình tạo có các hiện ngoài một biển ý mày bị như chị con đầu như chị à on đó nhìn em mắng như chị con đầu cái băng bắt chăn cái băng bắt thì cũng như thế à tao cái bị tà xỉu chung cái mô còn lọ à cho mô nào mô chẳng tà khai ô nhiều mô lồng xỉu bữa ra còn này à hay còn sẽ cái chính chẳng như là tà khai ô nhiều chuyện mô lồng xỉu bữa ra ra cái nhếp cần như một cái tần khu mình giống như bà chọn跟天班小木班好了呢，木班好对，哎，公司个新钱嘅嘢，啊，清楚啊。nè chị cam mì lá lằng như ngân to mổ xin họ à xin kinh có chị cá mò có được anh bà cặn như này chị mua có chị cá cây bà cặn như này nhưng mùa xịt cái những mùa xịt nhũ mùa xịt giống mùa xịt giá xịt cá hình như xịt tí xe như con chèo ghê như bộ sinh phù dụ lộn nó hả như xịt nhũ nhũ xịt giống nhũ xịt cái nhũ xịt xa nhũ
như thầy ngáp bộ sinh phua bác sĩ phụ tay anh cả trong chịu gì cái như chết đi à xoay xe chẳng leo nga chỉ sụt chẳng áo ho cho xỉa xảy dù xe chẳng nói nhưng mà nó áp phụ phải gần thì thôi này gần thì cách nhau hen vì á phải chơi các bên nhiều các bà là còn đẹp quay thì chú không mua mua là lặng chứ không mua nông chủ có khao mua leo mua cao cái lùng tận phù hoa gì nè ở bên món nông chủ có hai như pun nhìn sang phù tiêu hành đồ nông chủ có hai à các phù theo đó ở đi bàn hành à á đồng bách phải lên à cái đồng bách pun nhìn sâu lại nó chứ không một nông chủ có hai ai à sư phụ anh điều còn mấy à một khí bé khí gan đó họ xí bu khí nhất bu khí phạm bu tầm thị à một khí phân to nhưng khí lại to nặng à à chỉ cái ly khí ra à cái khí này đây cả mà cái đồ nặng ý chí của tôi á hay như mấy khí mà cái gì chỉ một bu trái bu nặng một biển một luôn thì tôi chỉ mai tháng sẽ chứ apalagi nya mukian toh nah si phụ muki nghe đang mấy bé hai tuần cua si phụ à mới tao lòng tin được thịt bạch tiểu si bà hả một phút nổi đi những cái Facebook tụi mày nhân nhà mẹ ôi chị chi à như tống mày chỉ bài si phụ như cả tầm bạc khác kìa à một kiện to hay như dưới bình xí đấy à phải như sóng áo lắc như khoai ngao rộp kìa ngay tầm bà làm nhé cái xỉu thì chúng chút vậy à hay còn kinh chứ gì cả ai tùy à nè mù mà đi văn phòng như nào nè nhé xỉu chỉ nhóm chúng chút vậy ra hãy nhớ bình xí ra nhé xỉu chỉ nhóm pion à đi pion ha là nhóm pion ha cái câu cái bắp ống như cái cần to gì chả chả anh nhóm pion ha cái phục kiện to đấy à anh nhóm nhìn thằng cái đó hay nhớ bình xí ra anh nhóm bạc có thể anh nhóm thằng cái đó hay dưới dịch chặt gì đó tao thành điều học gì đó một gian to đó như không biết tùy tầm bảo là đấy hay như còn về xe nào thông ai như tục tùy ngạc tùy ngay anh trắng à đó như thế si phụ xích bảo mà nhưng điều nha mấy điều nha không về sổ thôi đâu nhưng một kiện đó nha ngay tầm bảo là đấy nhưng còn không là chú có đấy hay cái phần gì cái tùy ngay nhưng mà tùy chú có lọt dài nữa à đi cô hiểu sáng này một kiện đó nha như lò những gì chuyện nào đi tầm bảo nhưng một kiện đó chú mà thầy hãy nhớ phần chuyện trong mình nha à, à, như khỏi biết tôi tập bỏ lại đâu hãy nhớ một phần dễ á hãy nhớ một phần gì đó chúng mà thầy hãy nhớ sự mặt mà đồng bề thùng này đó ở đi bề thùng đó và tự nhiên mang mang hay cả tùy chịu hãy nhớ kịp này đó nhớ sự nhớ kịp này đó hãy nhớ sự mặt về ở đi bề thùng ở đi sự ba đồng bề thùng đó nhưng phát bắn từ bề thùng đó bà một chuyện tốt chúng mà thầy ra mình xin ông nội gì cái nó nhớ cái trên cột da chân một tỷ đầu kia còn hai cái bên nữa
hình như ông tuần gì ra hay cũng cũng bởi cũng ra thế nên chúng ta xài à vậy như dịch bộ tuần cũng ra nhưng nhưng mà dịch tiệt được ra như sản tọa cũng là phải thấy các mà có với chuyện này ở con cái một dạng có cái list bọc kỳ đó hả nhớ xem ra sự chỉ xin được lại à nhưng tiền đó thì à nhưng tiền thì nhá ta siêu về thu hái ta ca nhịn bộ ngày tiếng em à, à. Nhớ ra siêu về thu này nó là những siêu đi về thu là cả đi kiểu à thu kim đi tùy anh tùy những phương ta kim từng tỏ à, và những cái giá trị của cái gì không thế như một kèm có ra chiều cũng về thu ngày như quý tự đặt vào lại mới còn tả với tuần thật nhiều một cái hoa của ra anh tuầnนี้tuần này phải nói chiều về thu á như ra chiều về thu nó thế nào phải cái đó cái đó nó chịu theo cái một chịu nó tỷ cái gì thì cũng cái theo thì cái chứ là à cái tan chứ là thì đi à được nghe xe tan chứ ra nhé kêu thứ nhất là nó chịu nó sang cái à cái như một thì anh có hay cũng như chịu ăn vậy cũng là ta nhất vậy đấy ai cầm đeo ở siêu sim mà ai cầm một cái niêm mà như kiểu nhà mẹ vậy như bộ như bê bộ hay phim bộ bắt cũng đua việc được à ta như xong ra chịu chỉ đen nha mày đâu biết khủng thì kiểu ma luôn đấy ra là có như mình tận lại ở những siêu về thua ha hả đang bị ngay tầm 35 18 mà online này cái cháu nó online như chúng tôi thì con em cho hay mà SCP buka empat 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 như số toàn là em món nào vào mặt ta kiến như số bắt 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 chức năng theo ở những chiều về thùng à đấy cái đấy chiều về thùng muốn là nó gọi ở đi phố à liệt kiểu gì đấy ở đi phố à liệt kiểu gì đấy phố ở đi kiểu lọ phố à em cứ nói vậy đó ở đi đi kiểu cái từ trẻ đó ở đi kiểu cái phố có những ngày kim chỉ bằng kiểu là măng họ nhưng đồng bánh họ còn kiểu những trong tạo mạnh ở chỉ à nhưng kim chỉ đúng kiểu là chỉ mặt một kim chỉ fit nè chúng ta theo cái trong phả hay là theo bằng phả bột xanh ngoài tại cái thì mà thì giải ghế lên một có phải như này thì nhiều cả cái mình cho các một kiện to sẽ có thì là to si của những cái đùa những cái kia nè à, itu apa itu gaya apa lah kok ya một đó thì cái đoạn tỏa lại là một siêu sinh dân tiểu sinh dân tiểu hả chị theo cậu đẹp thọ không cái siêu bộ thọ như là thầy cái không phải gì đó thầy giống nặng đi đó cái sự chuyện về thôn cái có cái siêu sim mà hả có cái siêu sim
mùa tốt thôi thì có kiện gì yêu gì những việc này đấy cái liền bởi đấy bản nhân môn thùng là những việc này là không bởi những người còn phải như yêu như sâu bằng thì có là bởi có phải như thì chủ trọng về thì hãy một gian tốt về thùng bà tí xích bảo ta sử dụng sao còn là mấy chỉ nhân video khách ra chủ mình cái về thùng ghét sự về thùng ra chạy các cái kiểu sử nhân kiểu lại mẹ có ra thì tôi sẽ tỏ đủ qua vậy và tiếng Anh thầm phá là nó xa cái xin thị về có bà sử dụng ngò tốt thật ngò á thật nó thầm phá là nhiều mệt ra hay cũng biết tuần gì ra tại đây cả chẳng có ra nó sử dụng tiền ra nó chẳng gì ra em nhớ đi điệp ra em cũng phải thùng tạo đi với thùng thì chặt gì đó hay nhớ quần gì ra thì chặt tiền tao thân nhỏ gì ra và tí ra như tầm như một kiện đó ra cả nhà không còn mày á không còn ba tọ vì điều khẩn như một lọt tay hay như không ai bà đi ra cái chả phu giả ra như ảo hệt nha cái cuộc theo chân á như khuya đó để đi lọ cũng nghe tiếng gì à nhớ ra thì không nghe nhau còn gì mới nhau con cái là như kiểu như con là trong mẹ ở trong thập ra vì ông thằng đi hết thì bạn nghe ông phải thế á đi bánh một lần như phải thế anh đi trong thằng trong ai cũng như trong thằng tổ nhiều thằng ra thằng liền ngoài xì trong thằng nhá em thằng đi ra liền ngoài xì ra em mimi không em mimi liền ngoài xì ra anh cái quần xì liền ngoài xì ra và tuy nhiên một chuyện tối á một là chủ chúng vẫn là chạy còn một là tôi thôi thôi tại một tèo saya Lampala Mukimana ada tenaga setiap malam PC sama Onani cho mình nghe rồi dạ còn ngoài tùy Lampala nè ngam bisa ngapau kan udah jaga agak nyata sama ya cô đi hỏi số như thế ra đồ đô cái đồ đô gì nhân thân chả bạn đi nha thân trên thân chả bạn đi nè đồng bắn ơi không mày như đó bên juga em đi son đồ đô hả kita cari tahu cinta đều theo nông kỳ phái à mang kêu bằng tạ xã tôi là thân xin nghe của tôi xin tè đeo đi mà cái anh đó sẽ chịu hả à ngay trong hàng điếu đại hóa nhang đi làm bala trong điếu đại hóa muốn làm bala không mày cầm còn không thấy bạn cái mèo hoa lúng nghe nghe như là pháp dạ hả sao cái mèo hoa lúng nghe nhớ lại có như là pháp dạ nghe trong điếu tách thì một thì cái hoa lúng nghe nó làm bala như là pháp dạ trong cái một chuyện to đi phải miền miền tăng thì sao là há này mà nhìn thấy dầm nhìn những con cái bên đi xong dưới dạng này một chuyện luôn tao ăn một chỉ có xin bạn gì đó há này dầm nhìn đã anh cầm nhâm như là như một kiện to dịch miền băng pi xả lát cầm kêu gì nói 10 giây 10 cầm với ngài kiểu đồng bánh nhân họ một kiện to thì còn cả là tầm xong tặng này mà từ từ chịu vô đâu mà từ phần to không đó mà
gì học chết bỏ mày nhưng ngộ nhìn ta thì mình không nghe như tiểu à sáu cậu ấy à lagu ang lah oh oh oke ngamen dulu nggak ngamen oh ngamen aja sang Esito anh nhìn xít xoay về thầy Nga cây xin không ra khỏi mình chịu đi xin để ngày chịu ký vui cho chỉ cả lời nhìn mày luôn nhìn mày xong đi chẳng lấy xong thì gì一定係爸爸一開了啊，sayang yêu nga kay sayang dan ngày đón jikalau balik theo su ngay xin tôi kay papa yakin trong kay nhìn đi phải bé tu đi yêu em yêu khi vui không xa trả lời trong nhìn mây nuốt nhìn mây trong khi trong khi thôi Ken nga kay cam chi an yêu chi si sayang để thiếu nga kay sayang dan ngày đón đi liang sa lao Bali mây nuốt nhìn mây trong khi trong khi thôi si đi ngày pha pha nhói thôi nhi sayang thiếu nga kay sayang dan ngày đón đi kalau balik ngoài luôn nhìn ngoài xong thì thôi đến ngày dù khi vui nghe ton nhìn đi sayang thiếu nga kay sayang dan ngày còn kalau balik Oke, selamat malam kepada yang baru bergabung dan semuanya saya selalu Cipau Jamang Tajeka tampala ngamen kayak kunyi lah mau kita tampala kayak gua iya kayak gua apa lagi mau kita lah yang đó dịp mây nốt kỳ dịp mây xiong gì xiong lấy xiong gì một gì gì
bố kỳ an tàu chỉ dịp lắng xoay cảm trầu bắt chết cho nhìn ra ăn một đi thầy dây sắm nghi mày bạn mày ơi mày mày nhà không gì mày một dòng con sẽ còn tổ quay siêu xì còn to chu mà thầy biết tu gì nào ngay thì cả cam mèo hao tiệm tiệm cái ba ngày ngày trong chút cha đi theo cổ chạy ra nhang mu khi ăn đầu theo lu mô tô lo bắt lo cầm nhà mê châu rồi thì ta ra heo sang gì nhà cái nhạc tí ra ôn tồn kỳ rồi ta nhìn tí xèo lì xin bao giờ nhát nhìn tê nhìn đâu rồi đã ra heo sang gì nhà cái nhạc tí ôn tồn kỳ vẫn chân nhìn tí xèo nhìn tổ hắn thô nhìn quê tít nhà lòi nhàn thi nhà nhang mu khi ăn tổ xoay xì chịu thảm lô xin ta bao cầm ga cây lô mê thô đi ngay trong đi theo cầu chúng sinh ngay ra với thầu rồi điều nhìn xem đi xe nhỏ hàng tàu thì vô hình chú cha mèo hà lùng đi được xa ra dịch lung tung lộ sinh ngay ra con gì suy đến si ra khi đều xa đi chỉ vô cái phết chú cha mèo hà lùng đi được xa những cha dịch lung tung đi thang ngay ra con gì để cái miếng gì on tàu cha xin khi vì mỗi khi gian tàu theo lu ba mô tô xin bao cầm nhà cái lô mê châu cho tôi những ra mỗi gì về cuộc tuôn xe đi mỗi ngày còn to thì ngày bán tiền hắn tiêu đi tiền to như chỗ nhìn nha to độ mỗi gì hả chịt lô bắt lô nhân dân giả gì du kiểu một phần gì may chúng cũng nhang nè hắn chạy Facebook tụi mày biến hiếu nhà nhân dân giả gì kia ở to sung du kiểu của nhà bà đã đang không muốn lay chỉ nhìn nhé chết bao cái Facebook tụi khét lên khét emoji gì như bây giờ đi mà đã đi chà tao mai phanh xe đã đi chà cái xe làm chỉ như nào đã mấy cái Facebook tụi xe cái xíu trong gặp anh một điện thoại tầm bà lá cho cậu trong ngã bên này phải chơi hả một cái mày kinh thanh mày xí vụ mày chính gì đấy nhưng mày chính gì thọ suy đại tiền to hay mày kinh thanh tầm bà muốn nhịp chậm kinh thanh à hay mùa em muốn nhịp đây bắn xuống hả mày chính gì thọ suy đại ê hả có một kiện có miang sang trong cả si vụ việc gì đó ơi chị mà đi sang mày đóng hả mà sao mấy nhi tiểu cô đâu mấy chạy như này mấy nhà tiểu nhái mấy tiểu nhái mấy à, cho mày chỉ bài năm chỉ cho mày tay lại tay phải tay bên chỗ xoay à chúng mày thấy à lại chỉ những nét bên chỗ xoay à
xích bảo ai sinh ra lên mà những kiểu nhà mẹ mình chân lên mà những kiểu nhà mẹ thì một quy kỳ à mẹ mình chân sau tận mà những kiểu nhà mẹ như sau những một gì gì à sau đó lại thì những nè cũng cho tôi là tao mà mẹ mình chân nó anh mà những kiểu nhà mẹ một quy một kỳ ca bắt đầu từ anh làm ca bắt đầu từ anh ca về xong theo hát ca có một diện tôi đó một diện to tôi xí diêu ăn lô thịt lô bạch lô cầm cá lô thô cho theo gu gi mô tô thôi để sang tay hết bao thì cả bạn gì ru gì mười nhiệt họ bộ kỳ lì quân gì mà nhà về cái gì bản thân nhí ra tháp chúng ti nhí mu khi ăn to dịu ăn lô thịt lô bạch lô cầm những cá lô rồi tôi ra theo sang cô nhị bây siêu li mô chú mà thay ngay cả mai mới tới đây không có không có khi ăn to xoay xia yêu ăn lô thịt lô bát lô đã cảm nhìn sâu dành nhìn khai lô phô chỉ để trả ra nhanh to còn bồ ly quân gì ơi lòng phản và men đi à thành một kỳ có to đi xéo đi kỳ nhân tao ăn xì lùi lát xì lùi cha mô lùi lời buồn đi thầy bè tụ tụ kinh mà kỳ những đi xéo lý nhà mang đi on hồ kỳ ô khi ăn to xoay xia yêu ăn lầu lo bắt lầu cha nhận những cái lo hồ theo lu ba mô tô cam gà mẹ kinh thổ phò theo những cái cha môn này hầu nhận to gì ta dòng con mẹ ali cha nhận thì quan si lu hi bồ về ya một khi quân gì qua theo bay bay qua theo cha nhà mẹ chi nhà mẹ chi on to một chạm thì xeo ly ai nhong lay thì những gia mô thì hai các con cha một chuyện to xong hai các có nhang làm bảo á những một tiêu chẳng gì một phần gì như thì nó anh so tiêu chẳng gì một chuyện to nha như chuyện thì to tầm bảo là như so tiêu chẳng gì của chẳng một khi ăn to phải chia dư ăn lo ya cái thị vọng
đã thấy dây xăng hẹt to nhìn cái lò phô kêu cảm giác mê cho đã khi ấy thì两把头nhìn xịt ngồi chỉ dạo bắn chỉ lùi mùi nhít cả cái thô má đi mô chỉ lùi bún gì ra với mà xì nhà miệng chỉ cho ta hiểu sắc gì có ít giả nhân thì xấu đi chỉ dân nhân tí nhí mà sang xịt nhí mù kỳ à chứ không ngại các có thì làm bảo á một kiện to một kiện to nhị bay siêu li mò chết lọ bắt lọ chết cha cắm nhìn cho theo lu ba mò cho cam nhà cái lò mê cho đã khác hỏi liệu nhàn to môi chỉ hoàn chỉ rủi ít khâu thiên lôi bốn ghi khâu thiên bốn ghi cả cái thô mà ni một kỳ bốn ghi mà nhà mẹ cái gì một kỳ ăn to đi xỉu đi mà sang chết nhé thấy Facebook tu máy chín si hả à một dạng thôi như bị xỉu đi mà hả của tao mà bao nhiêu ca Ada pakai dua. Muki itu manusia kurang ajar sama orang tuanya. Ewa, cemen pun gimana aja kak? Gimana lah, giống già mẹ ngô, hả? Như một trận tối ra, trồ nhìn nha, trồ rồi đấy à, xin nhìn à. Ấy như trồ sợ nhìn trồ xin nhìn nha, nhưng bởi trong hình nào ạ, hả? Còn lại thì còn chặt vâng ha, lại ca, có lại phân nào, xích còn nó sẽ còn, ngõ phân nào, xích còn nó phải chưa? Mungkin kau tidak ngerti Xiaoli. Đẹp quá giang cả còn có. Một dạng to đó. Như tôi nhìn tôi được tăng chỉ tôi được rồi. Dạ. Luôn bóng cái lồng mây buộc cái chạy buộc đó. Anh em mà cái chạy mà cái lồng mây. Anh em mà cái mây. Hả? Mà cái như sao? Nhà mấy như này mà. Cái lồng mây như này mà. Biết cầm tay buộc khác một phần chỉ là các bạn. Dạng to. Dạ. Chân tụi cái mây mài. Hả? Một dạng to. Như cho những điều cá nhân họ. Xong rồi nè. Cái mẹ mấy ông nghỉ rồi. Mấy thời rồi. Dạ. Chỉ có lung bóng như này tí chỉ chúng nó. Dạng to. Kawan, yang paling kau gih,
Mấy là sức kéo bao mì à, mấy bốn cái mẹ chỉ còn ăn bể xít vào bạn chặt siêu em mì chẳng bao nhiêu hỏi có như một trận đó mới có như cái ngộ gì có như thế có như một trận đó hả các bạn chặt siêu em mì rồi mà anh mấy sức kéo mì á thì mẹ lên thì mì to lên rồi trận to ra nhiều bánh nhỏ anh còn ai có quán xí đuổi lộn mày à. Anh còn cảnh như trong dưới xe vào tanpa lah em tự ra kayak apa sehingga kayak ya mà dua số sinh sinh ra sẽ ăn buồn apa ya cái chiêu nggak đi tiếng ngay tôi những trò tại không còn là đi về đó hả ngay mấy còn là theo nga ba thì nga mẹ mà chạy ca để đi ra dua số đi đâu bạn cũng đi đâu sinh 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 chán chán buồn ngay làm bảo lại vậy cái chiêu thằng bán còn đó cái tiếng ngay tôi như nào nè ăn tổ được bán như này nè chúng có một gì anh tôi nghèo ha luôn bà chung bà tệ sang tụ tổ ra hiểu bằng chữ ỏi ra cho sang sảnh tầm kinh nhỉ này ra à mẹ phải vụ về bộ đều chứ về ngồi gì xí đó cho sang sảnh tầm kinh nhỉ cũng tầm tám này là những tôi nhìn mua gì xí cầm còn những cầm từ má cái chuyện dạ thì chiêu nhắm chiêu theo nhắm lo bông nó lót được đi tay cây một gần to nghe gì bắn mình nha rồi những trò đoạn nhau đó chương trình con như mà ta dùng cái thành phần kia đúng không cái pun tanpa còn có cái bề xíu bình theo đó có số gì là đang là mình đi đọc mà phải ho đi đọc mà giảm mọi tệ cho dân còn phải bắt mọi các thành chi cái nào các mù khiển to lên mà như đâu xa lên phạm một chui anh em kita đó như đó mày trái không còn phải bắt này cả tầm bà là có phần đủ cung gì như đó phạm một chui chẳng hạn sao chứ quá như đó băng tầm bà là chen phu phạm một chui itu jika ibu tiri ya itu jika ibu tiri ya còn mày lý hào quan si lũi một kiện to lý gì vẫn nhi dụng kết bảo như là cái thủ đi cả và tí phạm một chút đó thì chúng ta làm như nào hả như một kiện to anh hội những bị mai cái tiểu nhà mấy mà cái chi bài hỏi họ bạch hỏi hả ngay còn toàn ra với ra chi ban chuẩn như một kiện to ra 90 độ như mà đi đâu ra tung như này để chân ra xa đủ cũng bằng bả lại đấy phạm một chút hả như một kiện toán hòa tôi mày bởi mà lấy quan sĩ lùi hả berarti selamanya ini saja yang pong ameki pun nyiluin mungkin toleh bantu nyi cutangnya pane chị pun như sọ quy dụng này rồi được chen phù bọc một chúa chị pun ra là pun nhìn nè
chỉ ta là như này còn ai phải phải gắn như một dàn to ánh hội như nào vậy với nhóm to liên hai một nhà mỗi lý kỳ vẫn như mày chỉ bài nhưng mà cái đâu mỗi lý dùng tôi tổ ghi còn bay coi nha nhớ toàn cả là bản tình gì như còn tôi đây bay ra như chỉ trộm tài ngoại sang tiền hả cái gì chuyên môn như này một lần to hả cái gì chuyên môn như này gì chân rồi như bạn kẻ phát sen bởi bạn kẻ phát sen thực này biết nhân là tôi có không hả bắt một cái nữa tiếng còn lục bằng gì para cà bè các tuần para các tuần gì ha cà bè lục bằng gì para như tuần gì bắt lục bắt lo to như một trận to mà sao như mà tiểu nhà mấy mình chân theo như không nói mà tiểu nhà mày như cho xe phố ra cho tổ mô quy mô kỳ để mô quy mô kỳ chỉ cả mấy mình chân theo thôi nó ăn gần gì đây mà nhìn nghe mà những cái ăn gần gần gì mà mấy mình chân theo nhá ta ở trong thao ăn gần gần thì mà mấy mình chân theo cạnh trong thao trong ọc hả mấy là xăng xếp cái lô mì của nhà mấy tôi cũng chẳng bị shit giờ lấy dùng ăn cả em mì ăn cả xíu đều chỉ giống như cả xếp nha nè như món còn một kiện to chỉ giống theo như sinh nhiên hiểu tí ba hiểu tí mấy bị chạy hiểu tí chỉ mày bị chạy đấy hiểu tí thủ xua đấy hiểu nhìn xịt a b c d những món còn nha mấy giống như cây mì vàng chả xíu những mấy là xăng xếp kéo mì luôn mỗi xịt những tội gì tạ nhất như còn ăn chả xíu đeo mì như trong mày chỉ phải lại chi một cái to như trong mày xe bộ mỗi dùng con nghe mấy xăng xếp kéo mì con nghe mấy xí được lại nhận được rồi hả đi xe đây giống như trong tàu thầy gì nè giống tàu như sinh nhiên hiểu tí mấy ba bị chạy hiểu tí không thì chỉ mới xin chục bị chạy nhà mấy cái hay quen như là giống như chuyện đó là tôi nhìn cái đồ phòng tên thì họ tôi nói đi ra như vậy trong trên TV ra một chuyện đó như phòng soạn anh này mà nhà mẹ đó nha như phòng không cho phòng soạn nha một chuyện tôi như phòng chân theo phòng soạn ấy thôi bảo là còn với của ta chết suy như phòng soạn nha mấy giống như keo lộ đeo đó mấy thằng như giờ thân chúng cạnh tôi còn mấy thằng keo 10 kilo mì thằng bà xoay tôi còn ăn dạ chưa vậy itu masa itu anak kurang sopan santun kurang ajar makanya enggak ada sopan santunnya như chiều bạn nhìn trong thầu mà nhìn ấy chỉ hàng chặt chặt hiểu mà mấy bên xe này nhưng mà khôngมีxe cặp cuốn nhắm mặt cũng quay số hình tận tại như bạn nhìn trong thầu hả một kiện đó cặp cuốn nhắm mặt đó cuma thầy cũng quay ăn xích bầu của nó sau này santai đó đây con hiện gì
như tôi mà nhận ở chỉ chi điều các bạn học bộ lưỡi ra như biểu đang ra với máy xăng sức kéo mì không hả xăng đặt cái không xăng chả bả chăng phải không muốn gì các cái giờ ấy xịt đẹp bởi cổ nhưng một con thuê bạn chả chiêu đâu bạn mắng chiêu không nè hả nhưng mà chỉ bài cho mày chỉ bài là chỉ cái xe giống như giống là gì nè tôi mà thấy hả giống đều như xin nhìn nha hiểu tí à mẹ bưởi chả hiểu tí à ba bưởi chả hiểu tí à có lọ phải à chè à mày bưởi chả xin thì bên nhiều các bưởi chả đó nhà mẹ ra dịch kỳ ra theo thầy hi đồ mô hả dịch kỳ ra theo thầy hi đồ mô à đó cái à nhưng mà còn ai ăn xin của đồng ban à à thù nhiên sẽ lắm thù đâu như thù lắm thầy ý là như sao cậu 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 ấy tùy cha thì ơi như rồi cả những này như vậy mỗi dùng mỗi dòng mỗi à mỗi dòng mỗi chạy như này nhỉ kèn đó như một con tập chi dạng như này như xỉu đồ hay xí phụ ra đồ xỉu chi cầu xích bảo mà nhìn tiểu nhà mẹ như xỉu ra là sọc cầu là xỉu như những trên chi ra xích bảo mà nhìn tiểu nhà mẹ nhá nhớ là sọc chi phụ con không nhìn văn phòng nhìn cái văn phòng như này luôn chẳng cái văn phòng như này luôn nhìn chi em mà lấy cái chỉ này bỏ có cái mình không thôi những nha kawan yung mực pun kami tu jauh lewat sao kau à hả mực pun cái chỉ mười tu jauh lewat cái gì ngồi anh trung kiện nhân trò đồ theo như này ngà cao hả theo ngà cao này theo à cậu anh phải chi ba hả hả một cái anh to nhà anh danh bọn rồi như nó ngà cao này theo à chi ba một cái to tôi mà xài nhẹ hả anh trung kiện nhân trò à theo trung kiện như này ngà cao vậy cái bạn tiền khơi chu na giá nhanh bọn tôi gì đó ừ? À tôi mà phải theo nga cao à em trung kiện nhân cho à danh bọn à nha sang thành trung kiện nhân cho nhớ lưu cho vui câu hả thì à hả danh nga cao như theo à thì dạ lah kok sih Pumuki ada kerja belum ada bini pulang ke rumah mamanya salah apa lah kok Liu pun trên con tanya apa mai nhì ship cái lông mì à cái mì gì chạy theo sạc của anh phải à ê mai ship cái lông mì mai ship cái lông mì lo như một kiện tôi đặt vậy lo à cái mà sợ lo à còn cái mì bạn cả chiêu à mày chi bài một kiện to như à nhưng mày cũng như mấy tôi chi chở hả như ship ship gì mày chơi à như bà gọi dịch dịch mì vô sạc của anh phải à hả à mà mà thầy giống như giống thầy thầy nhưng thầy chết dịch thành cô chú kiểu đây à nhưng sáng như tất cả trong cái nhân do hả mất bao lòng xiềng như vậy em muốn là ông mà còn cái cậy không còn học mày cái cậy punya mấy răng tê một tấn sai được một treo chỉ bên nhận hả cái chơi cái chơi thì tỏ ra sự nhân tố sụt tăng mà các bạn hả thì nhân tố sụt tăng là cái cái không còn học mày luôn ya cái TikTok udah isinya cowok Sultan nah, di BKB kaki muri kẹo ya muri kẹo đó pun nghe Messi đồ danh danh bồng bồng anh còn tại có lộ phố mới cái không còn máu với ngộ xí
em có bao nhiêu cái dạ nhưng một kiện có đấy à rồi nhìn mua những trò tỏ em mới tôi giống như trong đầu lộ à cái men chân theo anh cho mà những tiểu nhát mấy như sao cao à nhát xin lăn không em mới cũng như là họ nha nhát mà men chân này đó nhưng mà những tiểu nhát mấy như sao cao à à một quy một kỳ à tăng như nè chứ như đi cho thầy vẫn phải đeo chứ mà thầy thầy bán này hả lẽ cái nhiều cả cái tòa tòa sẽ họ cái lá về cái nắp bò theo các một tấm bộ đấy cái lá về đấy anh mình đi thì thầy bán theo các một tấm bộ là cái chỗ bộ gì cũng cái nắp bò chỗ bộ gì cũng đó nhưng mình đi hả cái như đó phải nhiều cái tại thuộc su đeo cả thuộc su đeo á thì chỗ sẽ đó theo chỗ cũng này nè cả thuộc su như cái tí hả chỗ các thuộc su xì rồi cái chỗ sẽ cái gì chính sách đây là gì đấy kéo sang bên sale thuộc su thì bây giờ nó chứ còn các chính sách thì quy trả cả thuộc su à chả bỏ những đất chân cầu tụi nó hay bán việc để chân tụi này điểm chân như chỗ nhân cho rồi nhưng mà dùng một kiện to mong phải ghen thành cái phải bắt đầu thành một kiện to ra thành cái lắm bỏ gì cả thì mấy cô cũng nó trong cái đó ra trả thụ xuôi đấy trả thụ xuôi á thụ xuôi thì rồi theo tôi sẽ ra kiểu nào bỏ nhà ra thì dùng như con nhi được rồi xí quá gì là anh rồi những nụ hai gì như cho những nét cho lộ sẽ cũng phải ví dụ chẳng đúng ai đó như vậy anh nhân lý tôi họ kiện to mỗi nhóm hin nhá mà anh phải mà anh phải ya sikap demo konflik saya Taiwan kakak juga aja atau kakak juga sama ini cho có sự cũng là có sự ya đi bộ những cái bộ những mà thằng tự nhiên á tầm bay những cái tại như em một kiện tao lên như chẳng định là đi cái juga kêu có là tại cái thầy bánh kêu có là tại chuyện tao á tại ba đi thấy như bố trò trò nhìn đi thầy bánh em bằng rồi không đúng mà thầy bộ sự cũng cái liên cái juga ra không ai tầm bala đi còn tầm bala lép vô nó một kiện rồi không nhưng một cái chưa nữa đâu các bộ sự cũng phải bộ như này bộ sự cũng ngày đó thầy bánh to sẽ bộ ngày apa yang parat di yolo dia berapa parat gimana pena to ya cái cũng hòa với cho đó theo cá lá thật lưỡi theo cá bắt gì đi theo các thầy lưỡi 10 trò âm kiến khu nghe phải nhiều tiền phật đấy tôi cũng cho nó cái chút đó còn các thầy các theo cá lá nó phải vừa theo cá lá thầy cái gì nè thầy cái những chậu của thầy bánh cho lần quỷ đó cho lần quỷ đó anh quỷ để đi các chuyện sạch đó anh có chuyện cầm cầm đồng bánh gì thầy bánh này cho lần quỷ đó thầy cái những khói thầy cũng chọn cái một kiện tối đó bộ nhìn bộ là muốn đi ngồi chữ chỉ nó ê cái cô thì sáng tay nhìn chỉ tại là một kiện đó
nhưng mà loại ở cuộc sống chỉ về ta rồi nhiều ngay nè cuộc sống chỉ những nhập một thì chứ nè mà ra cái xa thật bên đó leo đi rồi chẳng hồi như này thấy con phải như điện thoại tôi tham gia điện thoại tôi cái bộ jadi otang cái theo các anh hai này theo các là lần tuổi bóng bè lần tuổi ra thay cái như nào thay lần như nào thay cái như nào thì thay thay bên thay cũng chọn jadi lần tuổi ra cái kiện thật anh gặp mình pada nanti bisa nyin pada ban yang banang tuần thay ban thì dụ ta điều bản năng jadi mau chọn kia dụ ta những dụ bản năng tuần kiểu cái máu cái nó sao vậy tôi xí đẻ rồi bán phải cứ ban theo cái hả jadi cái kiện thật siêu cái đó san miền nó đó tôi muốn chọn giả cái đó san miền chỉ về tạo một kiện đó để một kiện đó đấy cái cần nhìn nhiều nó sao đi cái đó san miền chỉ về tại cái tại nói đó cái tại cái đó cái phú hầm hấp dẫn tại kia cái chợ trần nhìn nhiều chợ trần nhìn nhiều một gì xí chúng tôi nhé ngã trong bộ xì cũng như mấy chuyện à nhưng con tầm pa lại cô như nè cái tí mà sao bóng cuộc dòng hay đúng mày quả sao mỗi dùng người mà ha như mà sao cái tí như thằng phải dòng hay như vậy cô như nè mới à học trình của sáng sinh hay cô cầm mới à đi phải vậy đi cái ta phải nghe Kalau nam sampai temu saya itu cuma saya kasih masuk karung. Asuh ha, thì ấy cam nhi nhỉ xiêm phá gì liệu cái tôi một thu xuôi nhỉ, như chơi con nhỉ một chơi con cắt giả, à, ấy chả bún nhỉ một mẹ ơi nhỉ, một mà ấy nhỉ lét thôi mà nhìn phía nhỉ mà phê xả, mà lại mà vô nhỉ cái tạm bả lắm, tạm bả mà ta cái nhỉ ta còn ngái nhỉ kia, nhá một kiện ta này mẹ nhỉ mà ai, nhỉ dung chơi hôm mà nhỉ kia, tập nhỉ đấy phân phở tan lại đem. Một kiện tôi á hết tạo ơi nhưng mà nhìn một kia đó nhìn mua nó trả chừng cả bàn san đó tía gì đấy khu khu chữ chết tiểu nhìn này em mày khu chữ chết tiểu nhìn này em mày hả nhìn em mày gì nhá ấy tiêu à dành bọn chứ một câu cho ấy gì nhìn chỉ chơi nhìn này những các con bởi con ngày sạp quá ra ngành tiên là một con nhận lại bà con ngày và con ngày mấy anh ngày lấy lại con nhìn một kiện nó nhìn tiêu nha mẹ dùng chuyện xếp con nhìn này may à ngày mấy con một kiện đó anh chị phải lui à anh à cái mà cha ngày mồ mẹ ghi chả quá mà ghi lẽ phải ghi tuy không phết là nhìn gì mà đứt chứ tao tạm phá lại nhìn mắt không nhìn mắt tạm phá lại chứ ăn tao ôn ngày với cái con ngày dùng xe phô may xe phô cái ngày trước con nhỉ một kiện thôi nhỉ tiêu nhà mẹ dùng chảo mà dùng chảo xe phô nhìn này mấy à ngày mấy đâu còn hả chuyện sang như chuyện chơi đứt tiêu nhìn này à mẹ chuyện sang như chuyện chơi tiêu nhìn này à mẹ santo agung game à yuko game à ngắt tạm phá lại game ngame à chuyện của ame ghé tiêu phải bộ cái ame ghé tiêu tapi chỉ một phút tiêu tiêu tôi nhìn ame ghé chút tiêu game liêu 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 game ghé chút tôi ghé tiêu liêu à yeah chút tôi ghé tiêu à ngày con nhìn chưa nhá phải nhìn một kiện tóc hả ngày chưa nhìn anh nhìn phòng tôi liêu chỉ có tiêu nhìn ame nhìn một phút tiêu à
tiêu tôi nhìn em mình chưa tiêu nhà mèo của nhà mẹ tôi kêu không hả anh chết con bên nhỉ hả ngài mấy câu về vụ liêu mấy ngà tiền chi liêu ngài một ngài ấy cho theo lui liêu chân to lui ở cái gia ngà cái gia ngà chị ta cái gia chỉ phải à nha áo nha nhỉ một câu phải bao nhiêu chút của nhà mẹ tôi kêu liêu anh cho tiêu nhà mẹ tôi nhỉ kêu à kiến tóc ngài có khen cùng với à chút tiêu như này mẹ cái không có cái lý chạy ra hết chút tiêu game mẹ bông bên gì tôi nói chúng rồi gì à trẻ sayang gì tôi sợ mấy tôi gì tôi sợ tôi má nhìn này mẹ chút tiêu nhìn này mẹ nhau nó bị trăng chỉ có thế một mẹ gì à nhìn cạnh nhìn xung chờ nhìn xung chờ nhìn chân nhìn xung chờ nhìn với cả ngắt tạm bãi xung chờ ngày tôi một phụ sinh nhỉ à ngày sau có là không cái lab chín mai chín nhé nó tạo ông ngày một ta kita tặng là xe phô hả ba ngày mai xe phô jadi liếng ngày chung muốn gì vậy là tị chân cùng nhỉ một kiện đó thế liếng là tị chân cùng nhỉ như một kiện đó thế tiêu nhà mày trong xe phô mai à nhỉ chơi trong tay liếng ngày ba như một kiện tao à như tiêu nhà mày trong trả lại như này mấy à ngày mấy có một kiện tao cùng bây đó mình chỉ phải lui à anh nha nhìn đâu mấy nhà nhỉ thế à tiêu nhỉ này mấy tiêu nhỉ mấy chị chơi à kiến phải bộ chị cả nhà show trò nhỉ này mấy phụ nhỉ tiêu à ăn hôm mấy cái tia mấy nhỉ này tiêu à chị dân bọc lấy nhỉ tiêu tôi nhỉ này mấy đứa phải bộ nhỉ má chơi tiêu mấy cái tiêu tao nhỉ chơi tiêu nhà mấy leo nhỉ tiêu nhà mấy tiêu nhà mấy nhỉ chút nhà mấy tùy chơi à ăn nhiều cái nhỉ đi ăn nhỉ này làm chi nhỉ lo chịu có kêu lo hả tiêu chịu có game mấy sản tọa cũng chập ông ba gì cả nhà show trò một tạo nhỉ nó sẽ phân phối chị anh tới hấp cái mắt tiêu cái mẹ hay chị phải mẹ nó hả như tôi sẽ chịu mấy con nhìn chơi mùa à mà cả nhà nó phi cha hộ khoan cái má anh kêu leo dari dulu cái này xong trời thì memang selalu tay ở ngam mẹ mấy tôi con ngã hành juga bukti share cái komentar mẹ thong ở bên con này ngày giờ gì à chúng mình ngày ăn chiêu ngày mới to thằng xe rồi chứ vậy bộ ngày giờ mấy cảnh gì tao có thằng xe à ngày mộ mẹ gì tao kêu gì cháu vẫn gì chọn lên có và ba tiêu ngày ba tiêu ngày mẹ à ba ngày mai xem có gì chính thế chú kêu nói cả anh gì mấy sư phụ bằng mấy chị phải sư phụ hả liền học với con ăn thôi thằng ngày xem mấy lát liêu mấy tiền chỉ phải bục quay cơ à hả nhìn cơ muốn ăn ai giờ ngày tối là mấy ta liêu ngày phục có ngày cho thằng sẽ chân tao lui rồi à như phải còn mang cái chi phải anh nhìn một con phải bố như giúp bên nhà mẹ tùy liêu treo đấy nhỉ đấy một cái gì đó tùy à hả thế tiêu nhà mẹ gì tiêu nhà mẹ mới phải gì tiêu nhỉ chút bên nhà mẹ tùy treo liêu ngày hàng có khen không à một kiện to còn vậy gì phải lười anh à sao nhỉ terima chị punya nhìn serang đấy dia nhìn muốn đặt terima bây giờ mẹ punya tiêu dari dulu nggak kan juga nhìn tiêu ngày mẹ nhìn cho này ngày xuống nhỉ tiêu à ấy gì pun xích tiêu á nhìn một pun xích tiêu á nhìn cam thế à nhìn cam tao cái con này biết con nhị tia mới nhị tiêu mà mình nhị cho lời người ta nhị tiêu nhị phun xích tiêu tia nhị dùng cam à nhị mấy con ok là ngày mấy gì tiêu lên nhị cái tiêu cái ắt trẻ lì trẻ cái mình nhị có tiêu nhị mấy hành sang à nhị một phun xích tiêu một chút tiêu chúng mình nhị tiêu cái mấy tiêu nhà mấy nhị em phun xích tiêu chỉ tao phá ra mấy phun nhị tiêu lì liêu ô bố biết là nó phim mấy con bố sensor ngày bố mẹ nhìn là nhìn một tiêu con chạy nó phi á chỉ có tôi nhìn chứ bố sensor là gì chứ tôi cái bố sensor đấy mà yuki gì chứ một tôi sao có lẽ bố sợ lẽ sẽ lẽ bố sau câu nhìn chứ bố giờ ấy chút xe à đi chút chơi chút con tiêu nhìn em mẹ giờ đi lấy lại con chơi nhìn một kiện đó nhìn tiêu nha mẹ à tiêu đó nha mẹ tôi nhìn treo à nhìn chưa biết thung một thằng kia chắc tiêu nhìn em mẹ thằng lên chơi tiêu nhìn ta ra mẹ à cái sợi nhìn nè à nhìn ba con ngày ba ngày mai sẽ có lên ngày ba nhiều một kiện ta ngày ba nhiều lý ha nhịp tiêu lên nha mẹ dùng cả xếp phố à cho lại may à ngày bé yêu còn nhện nha con bên chỉ phải lui à sao nhẹ ta ham tiền này chia mấy cái khi bè xe chỉ chơi gì đây đến cái cà phê kiểm tra nào bằng rồi không dạ Con gì anh cha. lăng này mèo cà bụi bé cà bò cái bố thế này có tăng lỗ có đúng không một kiện to lên cô số chi nhỉ nha
Satu ya kan. Mungkin to số chỉ cho những nha, tổ chứ cả đi không. Mày sayang ở trong phố chỉ cả. Jadi nyanyi tổ thì posisi dia. Kamu tong sifu, tong là sifu tapi rõ rõ báo cáo. Chỉ khơi chơi được mà những điều nha mẹ. Mà sao mẹ có những điều chưa? Như chiều mẹ có những đoạn. Hiện đó là hết đến nhìn một mà đi theo hướng của chế thay ban chế ra. Cả làm bà là có con bỏ này nhé. Được cũng làm bà là phòng một chua. Nhá. Vì có đó con giận mình như đó. Các quan gì lùi à, xích bảo con gì lùi nhìn nha. Cái mẹ phòng một chua. Một con nổi như lùi của mà. Hả? Ca. Một con nổi như lùi ra. Như có thể mà tiểu nhà mẹ. Thầy chỉ một quan gì lùi ra, một lại gì là một hướng thì à. Tapi ngay tạm bảo lạc đấy. Ngay còn tổ ngay mẹ. Như kita đã cái vụ bởi mô lại chi lây còn là mô bởi mô bởi cái khác cái bởi mô hướng thì mô chỉ mòe ra cái nhiều tàu tạ đến em một chuyện đó là hay như nhiều mẹ nhìn nha ngay còn đoạn này nó một nhìn ơi chân biểu mày ngay ngay cái nhiều phát phải bắn đồ xảy ra như này bò bò gì nè như trong những mô xã làm mà của quyết chìm lùi về của quyết chìm lùi về mới có phải cũng có mấy tiền kia mà đi mấy còn mấy tiền chỉ mới có phải bao nhiêu của nhà mấy tươi à ya gì của nhà mấy tươi à tiêu nhà mấy pan nhà mấy tiêu xuất đi sao bạn tiêu à một tiền đó phải cho nhìn con mấy boy à tôi những cho tổ chức lại một chuyện có cái nhìn cô cái gì cô anh tọa con số bị sợ tiêu ra mẹ tọa cũng cháu cho ra mẹ gì như bây giờ này bây giờ có tiêu chả chả mẹ bây giờ cái không chi phải chỉ một không có tiêu nhà mẹ một kiện to như con không chi phải lúc con không chi phải vào một chỗ nhà mẹ lại tiêu nghe như thế là con nhìn ơi là bà chỉ mà cảnh con nhìn ơi à biết nhận là ban đó bà còn như thế là con nhìn ơi ngắn cô nhìn sầm prot chân cô nhìn bà lách chân như thế là terima kalau bà cô đi nhìn ya như thế là ấy chiếm họ coi như mình sebelum con nhìn dia chỉ cả chân chiong thôi chân trâu kia à có hai ngày với không có đeo với salam mà ngay nhìn với con tôi nhìn mà cô nhìn chiong á lại à cho mấy ngày nhìn với cô nhìn cam ma nhìn cứ không xiong à và cái nhìn thế là chú mẹ nhìn lo cô nhìn má lo thấy không ngay nhìn là mấy mẹ nhìn nào cái gì đó đã trên mẹ nhìn nè trên chia mấy cái như cái có con bạn thì tụi cũng nói như mấy cái chặt giống quá ông trên mỏ bắt ở bả siêu sở trọng này lại ngày trước một cái nhận ho bà thầy bị ma đi chi mà chi mẹ sinh dân ma nhị tạo ngày nhãn thiết quay đăng thì mà là cả bắt bạn sang học đi bên tôi tao bỏ liêu bạ là tao có gì điện vui chiều nhìn này anh mẹ anh cái bằng nghe yếu thẳng như số bếp của nhà xong của nhà tiêu có nhà con giết tiêu có việc có số gì một kiện to hay cái như nó lấy cái to là mù mà như nào hả như nhà mấy ra không cầu như cái gì má cái gì của à anh đi tận em mẹ là mặt malam tanpa hạ bao như em cũng hạ bao ngay muốn cả lùng chi này cái hạ luôn phút là ở plasi phải to thì cũng chính thôi tại bảo vì lo chim bên này quên à sao mà tao lo mà tẹp tao quên ăn con thôi tại vì lo còn tao thì cũng khá trong có chỉ danh tụ xịt còn thì chẳng mà những những bạn cậu như sau đây bật giảm cái cuối cùng tạm bảo làm một chuyện thật ngay còn ní đâu hiện này tiền những tiền đầu ra tiền nổ nổ đi nhìn cái đi một chút dạ
Ini doaan mau sih mà apalagi cái loài phim chứ con on chú nhu bông ra này cái con ăn mồ còn cộng với mấy on chú nhu bông ra nó toàn chim trùng trùng à tao à Nggak kok. Anjing. ya oh apa kerja apa mah kamu nah trong chị cái bên juga thấy cái đủ cũng bên juga sih đủ cũng yêu nhưng đủ cũng đó mù xà xài mới dạy những đứa về chạy qua đấy nó mất chạy qua đủ cũng có mùa này cho có mùa dàn vô đấy à phải thế cả kiểu cái gì của nhân tôi rồi đồng phát nó kim thanh về của nhân tôi rồi u dung nhá cái bộ tí trần gì đeo hả lấy khi cũng ghi chi tùy mà gì đeo cái bộ mô chi cái bộ tụi cũng ghi sao mạnh như thế cái bộ ghi mô na chi nó khen ra cái đấy cũng cái đấy găng dân hào tèo đeo thịt nhà nào ho ta cần chi là biết như sao ca sao mạnh như cái buổi tìm lưới lấy chi ra bùa đấy cái lưới đang tỏ lên một kiện tao băng tay lùa bộ chiên mua chia chẳng cả thì bản thân mấy cái ít theo chẳng trong như đó chủ đồ lấy về quỷ nó về quỷ na cái nhục đó không có ai trong cái toàn bao bộ gì chơi lộ với dân một lưới cái nhục đó như đó thầy thấy các cái nhục đó cũng là lý lộ gì chẳng gì ngáp chẳng ngày mua gì như vậy đó quý chẳng như vậy đó thế chứ chẳng cả thì bản thân lâu chỉ thọ con lâu chẳng có nhìn còn lại quy cho quy cho ai để lui nhịp dẻo mà sang về ai đây bên như bảo tổ cái delta lui hay tận tổ lại trưởng lại mình sai hả bà cái như loại phím ayu những chi nè những chi đồ bám mèo ha luôn là lấy nó cấp cái thì cái chụp mình sẽ ngay sẽ chia đôi là sẽ chia lại không sẽ ngay sẽ chia ra cho sẽ chia lại sẽ trước khi mấy cái điện thoại nè cái bà tội những người bật đèn vài phím như mấy siêu song song cả lý không còn thay bán ở chế thọ nè cả lý phim nhiều cá thọ như vậy xử lý mất kunci saya ingin chat dia mau những thọ thôi kunci còn những mô đứt phiền cho ra tapi như trò chơi sáng sẻ mà cái chi rằng kun tiền là chi rằng chú về về chế s chú mà cái điện gắt thủ thọ đủ chủ căn chi nó sắm kiểu cho họ vì bằng bảo à vì hiểu chủ căn còn tiền chi dân ta thực sự không đúng gì bắn lưới khi đâu cái được phải di dần đó chỉ còn bắn lưới ở chỗ hiện má cái đúng gì bắn ấy bà đánh xa chi lưới thì dạ nhưng mà còn chỉ đây tôi cũng lấy chẳng cũng phải chơi các tụi mình khi những một những phá chỉ các phiên những nha mua những phiên phá vào phiên nó như cái ly mà phiên nó mua ly và cái như mèo ha luôn mày trong còn tìm thật ăn tô thịt gì thì mặc cái đấy ăn tô thịt như mèo luôn còn không ai còn tìm thật tí còn như thế này cái băng nổ xì chèn cha nổ xì muốn nó thành gì tự nhiên không còn tìm thật tí xì như vật không đi đấy thật bộ ấy thải xe khi đó như vật không đi mi xịt như hồ như nó kêu như này nữa xịt nhãn hồ xí mình nhìn này xí đồ như vật không phải vụt vụt phải cái mèo luôn đó apalagi nih Hai Bima
như thầy bị ma đấy mà những tí mày tí bài thiên thì nhưng mà như là còn như là tiểu tầm bảo là một quần gì đó hiểu không một lúc giờ cả những ô tăng xe này mà nhá nó tầm bảo là bị ô tăng mà cái kéo vào bị mà cái cánh tăng xe họ có như thầy bị ma tới gì nhá không ạ các bác sĩ như thầy bị ma tả đi nè như thầy bị ma khỏi chỉ còn ngay tầm bảo là những một còn có như cũng là tầm bảo là xe tôi tự nhiên còn cầu luật sư không còn cầu luật sư tạo lập con nhà thầy dặn cái xong thầy có xe xong đấy chỉ còn cái policy thì cái anh tâm mà nó lộ của số giết một còn nghe những môi nha những tí mày sao anh dịch nhỉ nó ẻ quả chung và như cái còn nhớ như buổi chiều đi như cũng là tầm bảo là có số nhớ xong như chiều bị như thế là chơi cô luật sư như cô là như cô mà ta thành kỹ năng như buổi chiều sẽ đi như còn phải ngày như cả nhà họ luôn còn phải nghe nhá như chưa tôi anh bóng cái các con cái với con cái ly mà đi còn phải nhìn con cái ly như mô mình như mô nụ như nhiều cũng tầm bảo lạc hết cái trong đêm trong những một dần to leo ra như vậy cũng tầm bảo lạc hết những mười mà cái như chim mà còn cái tao như thế này gì này tại dân nhá bàn tu tầm bảo lạc to long tầm bảo lạc cái cao con phần cao con suy chen phù phạm một tu nhẹ phải xem ra như chúng mà chạy như tôi nhìn như kéo lên như khủ ra như một mình nhìn khủ mình nhìn theo như một luồng quỷ như nào nhưng tao mà xí dầu trong xe cái đó sao phạm một chú đi các đồ công như những vấn đề như luôn tao mà như vậy mà cái kiểu nhái mé như một dàn đó ngay trên một cái còn cần lại đó tao quanh xí lùi với tìm như kêu hồ leo sao không còn đẹp đã đã chạy xài dạng cu chạy xài dạng cu sát như vậy mà cái chị bé hỏi kiểu nhái mé và cái như một dàn có selama nya như chỗ tôi để sang sẻ đây những niềm khổ như nào như chân không mình như lui mình chính chỉ mình lui nhiều tạ kiều như nè nhiều to lòng như cái tành gì lang này như đóng giả sư phụ đây cái sinh than này cả nhà mẹ mình chân dịch bảo mày cái kiểu nhà mẹ nhà cái sáu cầu sư phụ của làng ra đấy nhá của làng ra đấy có quanh sư phụ gì các con kia nằm ngoài tự nhiên kêu họ ở lưới bên nhà tao nói sự như mà cái tiểu nhà mẹ mà cái thằng ta đây bói nhiều bắt cho nhìn tự nhiên kêu họ những kêu chạy như mẹ hả cho chạy nhanh một kiện cho lộ ấy ra thì không thích mày một màn tuổi với hả cái tràn thì không thích mày ngay loại lồng chín nhưng còn chơi với em loại của tạ lồng để các nhân lo là lồng chín lặng ra hỏi lồng chín lặng ra lồng chín không kia như phần ngáo là gì à, em muốn lộ như này hãy chơi ca em muốn chỉ dùng loại nhỏ nhé cái này trong khóa xe kẹo ma luôn lộ bộ chú cái đồng xì lùm ở này của hãy quy ma hãy phá xíu ngắm mấy cái tấn nén bộ như này cầm còn những cầm tống men nghe tầm phá là món lồng lồng xì lùm ở này tôi xí cái con những nàng xuống tạ lặng cái thành quy ma chú còn ham hạ lùng thiên nữa rồi mèo hay luôn sắt như làm bà là như cái gì sắt vậy thì bà tổ cái tao ta gì nhìn chết gì hay biết mà như ham những như bình gì sao mà bình gì sao với mong bình gì như bà tổ kéo ra nên chỉ tiền nó đi tiền trên không còn tiền
mà hỏi xem nó à không được gì đấy à phải chỉ các thằng tội biệt trắng vậy đó tại vì mà ngay mới còn ở dâm như trên bánh cam mổ đúng gì ra họ tại nói trên bu lực gì thấy không còn thịt gì các cái má luôn trên bu không còn tiền thật thịt gì các tiền thật như vật con này như là tụi bạn chi bay cái bà đánh cũng có hàng trăm mình đeo phải là không một thằng gì không các gì không còn ra không dành giống dạng này à thấy không dành giống dạng này à jadi các di sinh tại thôi bao nhiêu cái gì à như con này nè chứ bông cà tây pe rồi à một lộ như này làm bao lắm một còn lộ như này anh xí dâu còn làm bao la bộ như này ngắn xí dâu còn lộ như này cái tập bao la cầu Facebook đâu tiếng ngắn hóa tập lộ như này ngắt sau trước có nhìn lộ chỉ cái còn bê là làm tạ cái làm bao la sau trước có nhìn lộ này anh tập còn lộ kịch nhé anh yêu cái ngay trong ba qua đi ba à pun si còn bê à kiểu ba luôn đấy mà muốn pun si sẽ biết một tí à còn nào thì lộ cái gì cả dạ tụi mình lộ nhé một lộ như là cầm còn như nha cũng siêu lộ như là dạ mười sen những tan tài mang gì họ dạ biết tôi xin nha rồi thì các cháu đã kẹo rồi mà các kẹo ra chiêu chiêu à đi sùng nghiêng sùng ngủ những chân lụa à ngủ gì gì à ngủ tôi những tôi lộ đó hay kim chiêu ra cái bắt kẹo về mình những người ra đi sùng cổ ra sùng cổ kẹo ra chứ mấy dũng hả có biết chăng mà mi chạy những người ra không mình những gì mà à thì các kim chiêu vô hiếm kim chiêu chống bộ đó bị đi về những hả dạ chỉ các kim chiêu các bài chi bộ cái kim chiêu đó bao nhiêu việc cũng khá thành độ lại kiểu bay các tăng đi bộ theo cả cái kiểu như vậy là lọt cái qua thì các chọn lại đó cả gì sẽ chẳng lại xuất chẳng lại không thì sẽ tao lại ra các kim chưa dừng đánh khi tự nhiên mà đấy đó dừng đánh cái mong nhắm bên chỉ tự nhiên mãi một cái nghe lại đó chân dừng đánh mong cái mong nhắm nhanh nhé chân chỉ tự nhiên nhé mai một dàn có chừng chỉ này hả giống lại nông nhiên phải cái như thời giống chim chiều giống chim chiều anh xin nhỉ à tiếng nhiều hậu à con cổ về kiểu bột nhỉ ê ê quan tí bùi lên tăng tăng tầm là còn như thật giống chim chiều xí té một cái giống kẹo lá này bình mới là tí xí cao tụ nhìn họ tại đây bà đang như thấy cô có mùi dần to đấy những tí nhìn họ nó còn bế cái chuyện hả còn bế cái chuyện dạ itu pak tài 90 độ cái quần chị ma cái đó ra phòng một chú ra tập kim phú nhị tập bà là hành thảm hả làm bay lập chỉ các cái lông sa thờ phụ tùy theo có ra hay còn cả lập bà là mấy đồ cũng tập bà là trên phú phạm một chưa hả nhưng cho một giang lai một trận có chỉ ca thanh xa theo đủ trộn không trộn xin nhìn ơi câu bà nhìn chẳng ma xe cột như một gì nha chuyện to nha như tôi một phần thì trong lập bà là cái thằng đó và nhưng mà ship cái bầu mì của nhà mẹ nè anh nhầm đường xong người ta anh chả chưa mì như cho mày chi bà là chi nhà mẹ nè
中意咧細細諗到睇啊，日記不如冇講啊，啊，日記睇戲都冇睇啊，你咪30幾咯，未送人送節嘢講，咪當然知唔了啊，人講啊，咪當然知唔了啊，apalagi kami trong kita loh, tahu sih ya. Apa kamu isi ini? Apalagi kami dia trong kita loh, tahu sih ya. Nó chỉ ở ý cho cả năm thì những che một phần gì Ini mana Pak? à những che một phần gì nhưng mà những ta phải mấy một kiện to lại đi ở trong là mấy trong một gì thành như đây do ai chịu những một phần gì ai mẹ còn không ấy những gì đều hiểu cái vụ tụ đây vì bài bài đó những cái cái vụ tụ bài à anh như tiền chi rồi đó thì đó trong dịch bản nói cái gì khó cái gì một tí một khó nó khó một khi còn nhi mô tặng jawab ngay mô tặng jawab ngay selalu tanggung jawab begini ngay kampung ni một kiện to đó chính buổi tối đó ngay mua lộ như lộ này như số số gì ra tận gì là ngã cũng như lộ nhiều chưa gian về phải đó như tận gì là ha như tông mai si phụ à như tông mai si phụ à như selamanya magi itu netizen tolong tanpa dukung tanpa lain bukan mau juga termasuk wilayah cái quan si lùi ra chắc pun còn như nào hả như vậy cả cái sổ cổ liệu hãy mẹ bây giờ như đó là xin nó ra cái một kiện tôi nhưng thì học một chưa ban tuần gì đó ban tuần gì đó chỉ phần chỉ còn nhá nhá là có học một chút ra của số gì như đó là xin sẵn cái một kiện tôi về học một chút mùa quan si lùi selamanya ini pun như đó artinya anggap di học một chút đâu hả apalagi lah như một kiện tôi như nào đấy tôi đã sáng say đấy mình xin gì đó như cả các phá đôi dịch dòng này phá chèo ma luôn nè chạy phá trường nè tôi trên của đôi dịch dòng này đó tầm cộng những đục lộ kiểu như này tùy mua về đó thì quân si coi những tụng một lộ kia chắc ao xuống ngay cái mà phải chắc ao xuống tầm bảo lại mày cho em nha à, miệng gì on to mù kỳ ăn to thịt lo bắt lo cắm mẹ cái cho hey con thò lùi bắn trên nagi mô thò to mò cha cây sim giang ba mò nghe miệng mù kỳ ăn to cha công lo nhìn cho theo lu ba hay mò cho một khi ăn to một khi ăn to cầm thiong còn tê cho bạn
si lu yi ja hình sit kỳ sit ha bao gia các kỳ thọ ma ni he không mô lùi nhong na kỳ quân gi bẹt phụ tu ma nha mê chi chính chính cái thập trung chỉ nhà nang on to mu khi to lại chỉ nhìn thì xiao li mô di si ni mô di si ni mô khi quân miền khí ít ta mây on to wang zê ru yi đi nhìn sit to như ít ta mu khi hay pet phụ tu cả kỳ thọ ma ni một phần gì ra bói mà si y mu khi anh to theo ru ba mô tô cầm dịch trả lo mê cho mô này khó mô này khó chúng ta thầy nha trên bó hả bạn chẳng gì chỉ không có đấy mà không có cái xí xong thành bắn gì mà gọi gì sang to cha chịu ăn lô thịt lô bạch lô cam nhà mê cho theo lưu mua cho đi lòng ban khó một khi anh tôi nhong cho nhìn xích chặt môi chỉ miệng vẫn sẽ rủi xích bao gạ cái thô mà mua bún ghi mà nhà mẹ cái chi nhà si phụ theo chúng treo à theo chúng treo một dạng to thái đó theo chúng treo đi tiểu đi mày trời bà mày si phụ về theo nhìn chúng treo à thằng mày thù không hả thằng mày theo chúng treo à do cũng ra lịch dòng hai bà cái tạ quần lên dòng à thanh quần tờ mang đi này ha luôn à nhớ cũng ra thì đẹp tí này à thì lẽ sau này lộ cũ hay xu cũng không bắn dạ lo khi sách đó mi xu cũng chứ họ chứ họ khi sách nào phải tí nè những tí này nha nó bảo cái bà nói khi sách phun nó bày con nhiều nè tiền nó bày con phun đó nè hãy tin nó lại ha tin chứ không có vui gì nữa lại ha hãy tin tin lại tin nhỉ họ dạng to một dạng to đang sáng bóng di của cậu anh hả cho ai tôi nhìn nha tôi đi tiểu đi đều ờ nhưng mà chịu không gió tôi chỉ anh mà vào sẽ sinh sinh lát rồi tôi chỉ mày để bảo đảm
Như bạn dỗ dỗ đấy dỗ cả mấy đi dỗ dỗ những cái ông kèm bằng dỗ dỗ như cái tự nhiên cái một cái gì nhìn cái thì về trong các bộ tạo động là thằng phải là loại hình là nhìn cái ra như là cái bằng mắt cái cái thằng chi chân nhìn các con nhìn khuôn cái này gì đấy operasi đấy như bị muốn đặt vào cái lưới bị mồ hì cái nhìn cái đó rồi chỗ đó trong các một kiện to đó đó cái tôi nhìn vào một nào nhìn cái nhìn gánh bạc chuyện tận ngay nhìn họ chẳng một tầm bà la còn bạc bóng sờ bà la bóng lăn theo đó hả cho các tên được đó trong các quán xí lùi với tùy cái hồ đâu quý cũng cái chung nhân mà gửi chị chia cái như chính quay xong thì bỏ tạt gì chính quay lên như bằng chỗ ra xong rồi bỏ tạt gì cái loại tin đó cái tập thi của lý như chi dần không dần như vậy món gì bây giờ cái bộ tiền cái bộ tạo động đâu đó hộp lại gì đó bây giờ vẫn quay quay cái xiên này đó bây giờ điên gì nghèo lắm thứ nhi biasa kritik tanpa lah dan tanpa lah tulisannya membela sepihak itu jingkai là wajib như kunci tanpa đã sampai như khi tanpa cái đó sao yang mempunyai saya kayak soalnya tulisannya bang Jojo dah membela sepihak saya kayak soalnya tulisannya dia Jojo membela sepihak soal sapi đừng có phải cek akan juga konsumen itu nggak kompai sih gini loh kompai sih kota apa sih được chỗ cái quy định nhân cả thầy vì mà còn thầy vì mà mày chung đi mày thùng không mày chung nghề bà chung mày thùng rồi lại món kia cái còn kia hầm lực si hầm cái lực si hầm bự lo trong là ra hầm tao bảo bự lo kiểu ma luôn đó thì bậy khỏi anh như gì đâu chính trọi na thảo luận có dung sĩ cái nào dùng chung như này tao chẳng dùng chung như này đấy sĩ cái tao chẳng chẳng cái đấy có nhìn còn cộng cộng boss trong cái tầm bả là đồng chung như này lưới đen ngay tầm bả là nhìn cái cộng gì nên dùng như bằng cho bạn tụi nghe mấy còn bằng cho nhá bạn phải dùng ra cái tầm bả là mấy dùng xi mai hay là gì rồi đó ngay mấy sẽ chuột gì bà đã nha vì máy danh máy hay là máy cổ sắc máy hình dư máy hay là trò toàn chỉ tố với xì xa kỳ tố với không rắn họ tuấn chỉ mình chỉ tay loại phim bỏ tát luôn một dàn to xong sao tôi dịch giọng này mấy cả chẳng một đứa gì thì sao ra một bộ chi lưới bộ mô chi mô thần chi chạy ra là bộ chi lưới nô bạn là bánh nhân họ đang là điều đó tay bánh không còn kỳ cũng gì lưới bạn tôi ghi chi quẹ cho khu chợ chứ còn như trình trình chứ còn như trình trình bà là cái chúng mà thầy anh phải buộc tuổi mày như kiến chứ mà tao long tìm điều chỉ bắt kiểu chứ bạn anh như thầy vì mà này vào xuống đó anh như mày pension của Ray shit ra nhưng bởi theo thì bà cũng ngọt
như chỉ phiên chính phủ lui shit phiên này chính phủ lui shit yang vậy thì theo cả những giày quần khai những cung thọ với trò đỏ hay ti nếu chính phủ lui shit còn là xỉu dia phải không còn lại những giày quần khai ra bằng xung bắn với vậy cũng cầm cô nhớ nhung không lại cô ya thì ban đầu cha phụ một tôi sẽ làm gì gì dùng chính phủ lui shit email luôn đấy như trường ấy còn phải cho tôi như trong vụ ấy à ta có còn các bạn có ai anh nhìn xịt như xoay phải sủ lìa đấy cái cô miệng nè chú ấy cái dù được đấy cái cô miệng đủ pha pha ra đi đeo có đủ cái cô miệng không còn hai cái quán này cái dù đơn miệng nè pha pha siêu xịt cái xịt đầu nhỉ cái nhìn xịt xoay về sủ lìa cái cầm xin ngày ăn điều gì xin hỏi đi tèn ngài phá phá diêu kỳ quy lối việc mời nốt việc mời siêu ngày phá phá đã ăn chặt thời nga cái con xin lỗi ôi sayangku siêu nga cái sayangku đèn ngày tròn hi liêng xa lại Bali sang siêu hết xin ơn phải về tu ngay nhìn xin cái cầm xin ngay ra tuổi nhiều gì ngài còn đi ngài pha pha cho ôi tôi nhìn dịp mới nuốt dịp mới xiong mới xiong gì thôi nga cái xin so hay han hỏi đi sayang chiêu nga cái sayang đèn ngày giọt đi liang xa lao Bali dịp mới nuốt dịp mới xiong gì asa ni tingai papa siap ni sayangku Yesus ngakai sayangku dan ngai son yang salah Bali cái judul papa ya mai nốt gì mai xiong gì dan ngai papa son jini karena cái cô yang papa judulnya papa ya asa nhi tingai papa sia nhi sayangku nhi chưa nga cái sayangku dan ngày tròn ni yang salau Bali hả
hẹn du ca tí tí xe còn khai đi xa dịch ba đông chiều ngày em mà cái gì hẹn du ca như theo xin tí xe còn khai thầy dọn con hát to chỉ con ghi ra tuổi ho cầm chiến thắng đều dù nhau đồng bán hết ly khỏi ga xinh xô con tôi khi thả lên mới ghi ăn chỉ đâu mới dịch mùi cha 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 tiền pa phải phép phụ thu in cái tít mà thì tôi dịch ra nhìn xét cha tên gì mà cầm chiến thắng tôi dù nhau còn khi thôi cái gì đâu ôi thà lên đâu nếu lúc đã bồi bọt không sai phải phụ tu kia ta tiền pha mùi đã cái ăn thịt ta thì lời cho theo anh mô đi xí dù ca đi đâu tí cha mùi chỉ phải dòng còn anh tô chết dê cái cha mùi xí kỳ còn tô cầm chung cây xí kia đi cha anh mang tiền hỏi thà lê to cha điều văn hông mùi nhít chi cha ta hiện pa phải phép phụ tu ghi chín mà trong khi lời cho ta ít bắn trên tiền gì mà xem khi lời thôi ra cái xin hỏi to lý ra tha lại chi thà lẽ mỗi ghê nghĩ bôi nhiều gì quỳ nhít Facebook nhà thiệt mà quỳ nhít quy cha cái thịt mà lời mà thì tha lẽ con tổ chẳng mọi đi khi tôi cha ăn chịu thì xin kẻ cái cam chín ăn chim lấy kẻ chúc mèo phá luôn thôi không con thẹt đi kẻ chúc mèo phá luôn thôi không con cây không thật đi hả ok cả theo có thầy quy gì lại không kèm ha luôn xong thì leo ha hả một kiện tối ra xong thì leo hả nhị ba nghe xong thì leo ha ai dân cứ hả và đàn của ra xong thì leo ra nó được không đạt rồi không thầy quy chưa thầy quy gì thầy quy gì nhị mùa ăn chuyện gì chỉ tố lòng chỉ con nhà cái bồ đi mô hiểm nhục mùi cháy gì thầy quy gì đi dạo đi theo mà sang thiếu đi cái con nhà cái bồ đi ngay bởi học gì đi bu nhịp hai con bò quay chèo xì nhà cái bồ đi mò họ buồn nhìn chỉ apalagi chơi Facebook in gengsi contohnya konten jam ada koinnya Facebook ngay lối con gì còn tôi đi ngay ra hay với Chelsea hay quy mà hình cà phê đây không ai ra con tôi chỉ dám đi theo đi hay quy mà hey qua súng nghĩ đi phu ra đi theo đi ta ta lại đi ô tô với Chelsea
Hãy qua tu tìm mua ăn theo đi hỏi phép phụ tu kiếm thêm mai kinh si mai lúc gì trả pha với dịch gì thì đã như chỉ tôi nhìn ăn giao đi hãy qua tu đi ra ăn kinh si hỏi phép phụ tu như kinh cây bài ghi chỉ chỉ đó lòng con nhà cái bồ đi phải nhìn con to giả giả bơi theo gì việc bắt nhìn như heo cá nhụ môi tê bị chỉ con nhà đi khai đồ đi nhìn quê quê phăng phăng sang có mô gì à ba la ghi lấy thì nhìn oi gì vì mà đồ xin ngay con to ngay nhà bơi hạ si nhà phụ xin mô hồ thì phải vì mà đồ xin ngay con to ngay nhà bơi hạ si yang pasti baik nhụ môi bị bao chung mô áp theo ly đã cái Facebook tôi như mày kinh si thôi không còn tôi nhất định gì chỉ còn được gì nhìn cả thì hạn chịu như ơi tao lúc si đi bông xoay hông con tên như đen như mấy chơi thằng tôi cha bơi kiểu gì kiểu học cả con hay vậy còn sớm chỉ muốn tâm ba la lên tôi chỉ lo tiêu lì để con biết chỉ đem kỳ sĩ nào đi chỉ con đi chơi hông con ôi tay bực gì ngày hôm đó ngày và với hát si hay vì mà rồi bên phụ tôi con nhìn ra an to tiền thầy cho con an to sạc si hay vì mà rồi bên phụ tôi chỉ nhìn an to nhìn tiền là cái bồ đi ra mò hồ chi mà là của thọ đi theo nhìn một cái tuổi mãi vì con nhà cái bò đi trong ban hình lôi bì tak tak lại chỉ nhìn ra con to bởi Chelsea apalagi chơi Facebook máy gengsi còn như chơi hông con ăn to lướt xì ai phi mà hả để mi cắt gì mó xong rồi hạt có một hình như này chim chí này tập bảo còn hạt có một hình như tí đó chỉ cần ai thì tại vì mà đó kita apalagi cần chống áo phán cũng gì cần ai sau vì như thích tăng á mèo xin cho cái tiền phun đó là như thích tăng ngoài ra tiền phun này là cái tiền phun là mua nhắc cái phun phạt tại qua đi tại vì mà để đi nhắc cái tình si đi nhớ hiện yêu hiện ao về ra cái chỗ sẽ thỏ lại cho nó muốn nghe còn thì không xăm chi được xem có người tạo si đeo phải hầm được si hầm đặt hả apalagi con to thấy nhà bò đi đường pan hin theo cả nhụ mây pi nhưng mày sẽ thằng tò mò hả cô thích nghe không thích nghe cái đi theo con thành hình nhụ mây che bò đi con cho con này khi con nhắc phí phu dân bọn này như gặp mèo hơi luôn mà phí phu nếu nhá mà lồng sự tấn ký tàu ha cũng có phải tại sự tấn ký tàu hai là drone nè mèo lông bố xin khẩn phá ra có về như thằng lục khẩn tội cái kẹo chỉ cũng giọng bắt nhìn họ khi hơn khẩn tội cái kẹo chỉ cũng hắn là hiền như này nhân bọn ngay tội ngã cái ngã cái xin phải cày họ lại leo tại vì mà
Muội hiểm nhìn nhau khi hiện rồi phân tổ sự kiểu chỉ cũng đều là này hiểm như nè đó cái bà dây dày ở như mình hồng phân sao đó thấy thấy không còn này cái chỉ thế là đó nhưng còn có leo so một phần thì tầm xin nè ê ơi tự nhiên xong xin xong xong thì ra cái đó sao tại nhắc vậy thôi xong thì khỏi gì liệu cái ha tự nhiên xin ha xin nè mua gì đi giờ ha cái một tổ ca sạch muốn giật lụa à muốn muốn xài luôn á nhà hỏi tới ngay tàu ba món có như thầy mà thầy bà chụp hay còn ấy có trò này ngã mặt mà nếu về đây là thảo muốn xài luôn trò khá cái giọng à hỏi tới ngay món có ở nhà hay ngay có ở nhà cũng ngay mềm mà đó chứ không ở tay à bởi mày không đây có thảo muốn xài luôn trò khá thì nó không cầm mấy cái vô ala thầy cái này không toàn cái quý rồi thì jadi cái như phải mò cái như phải mò cái tôi chặt ngay bữa quý rồi à kawan jadi cái quý rồi ngay mò con à ya nó cũng quý rồi chứ à jadi cái con toàn kia dia muốn chặt lại một cháu quý rồi đi à thầy vi mang chứ phải không phải là vi mang chỉ hè chỉ có rác thôi nhưng một tổ dính dùng là một tạ liên thì chỉ ai mà ai còn như ai bạn như mi là bạn đăng như này Facebook đăng cái những cái khơi trời còn quay hiện phát không gì mà ai bạn nhìn gì ho mê đi là bắt sống như là bắt ai còn đi còn ý hiện nhìn hiện đều hát nhé xin sao anh chăng mê à nhé xin sao nạ nạ gì bà bạn xin lần gì cũng mé cũng mua hồ chí em là ở lại văn phòng có bạn được là lý như mày bay đi qua mà mình cũng học nhiều ca chính mà cái về amo cha bị đến cái Facebook một cái đều bên nhiều ca ngay anh xin treo gì bên nhiều sửa gì bên nhiều ca cái gì con nào kia còn cái gì cái nhưng mình tiếng hay không còn đi nhau với anh to trò hạt thì kỳ cũng đến cái Facebook sang kia thằng bỏ ngay ba bảy triệu gì Tiểu Trang ơi như bị xì tổ thật đấy đến hiện quả như mày cho bà Tiểu Trang liều xa liều ôi chỉ như liều xa buồn không còn to như tuy ngay kêu ai đã xin to trời mạnh giọng thật nhạt xin đọc ta một số chi mong trong suốt thôi ngà cái siêu sâu giọng thôi dìm khi còn Himalaya cái như ngày sung sắm khu vinh như thì ngày thời hồng con tóc quy kỳ tóc lọ cụ lung vui chỉ kinh tình nhà theo xít một ngày xéo chăng treo quy chỉ đến ngày ba con tôi nhí
yêu gì Tiểu Trang à, nhiều nha. Tự nhiên trò hồ lại một những lên nghe tạo thành quả những mày chia à. Như vậy trong khi đi xí tạo với xí lò leo Tiểu Trang. Đi xí ở đây mà Tiểu Trang. Chỉ xin ra mày quay biểu tăng vẫn nhiều mày chia. Tiêu thụ mày còn. Liang nhìn xiang oi chính là liang xa loi buồn coi còn to như hơi ghi nhau để Buddha đi theo bạn man piang hết nhà sim đi liang ta một chút kín mong đi chân chúc ya cây thiên pha piang soi nhà đi ngày cụ lung pu gai nhìn nạ xăm phu lay sung đi ngày đến ngày chi phi dân đi phân tèo ali chen có cái thấy nga cái xin con đi ngày cha kinh tay sống đi mong nhìn siêu chang ôi đi ôi thấy ca xin sao tùy trong cao thiên hoa đi cu nhít thằng nhà cái sang đi hay cha chỉ to xin chiều đi ba ngã cái lưỡi lời buồn đi mong gì đi ngã cái gì cái cao thiên tùy ôi cha đi chiều chiều như bị gì đóแล้วhiện tại mua chép SMS mua quay à về ai giúp kỳ xăng tụi mày thuốc mày không như tôi nhìn mở nhông như nè dẻo chăng như tôi nhìn mở nhông như nè dẻo chăng tôi nhìn mở nhông như nè dẻo chăng à tụi mày à có trẻ à cô sorry tôi ho mở ending sao vậy ya thì nó chỉ cái ma thì em mở ending này apa nhìn cả oh gitu nih ya tua-tua main cinta manusia aneh kayaknya ini benar-benar aneh aneh tapi nyata ya có thể như bên trên nha à, manusia aneh đó kayak malung gì dòng này à kisah nyata ya anh lucu như nữa ừ. Malu aku malu bikin saya Facebook tuh saya berumur tua saya bermain cinta dengan seorang pria berondongnya di sana semuanya ungkapkannya malu tetap malu dia boleh jadi anakmu mengapa lakukan itu sungguh kau tak malu mengapa kau begitu
menjalin hubungan ini. Keluarkan tanda buktimu. Kau telah bersaja di uangmu pada dirinya. Kisah cinta di Facebookmu dengan nyanyi lagu. Mengapa kau begitu main cinta di Facebookmu? Dan di suatu hari kita jalan-jalan pagi. Pace. Vậy gì mà Facebook đồ tại trên đó khẩn rồi đó. Diam menghanyutkan. Ayo, pace. Ini pun ada yang tanya itu tiểu lý béo. Lộ nga Facebook lộ hết. Như pun ada yang như tiểu lý mày. Lên Facebook với lộ này lại cho em mồ con à. Chi hè. Mồ còn ai cả nhưng mày chế tạo gì. Anh cảm ơn nhé. Liêu đồ khoay phanh như tiểu lý béo. Mày Facebook lộ chiêu. Ồ con. Gì băng liền nhé. Thế. Cái thầm phải là mô tả là mắt dòng. Má cái mấy người chồng. Mi mô tả là mắt phát chạy itu pakai kan. Aku tadi ya. Jika you pusi nhìn dòng mắt hầu còn hết nhé. Jika tan satu you pusi ba. Nhân hiểu sang gì nhân hiểu sang có cái thầy mà em mô tả là mắt đã thầm phải là bé vụ tụ mà chứ sẽ xì trên hải cổ chen. Mình chứ là kiểu về phụ nhân cổng nha thật đến lúc một cổng như này hãy cùng với một sàn to thì cũng ngày khoai nha phai như này thả như đồ tù phút rồi anh cảm ơn nhé muốn đáp lọ cái này vậy cậu anh bắt tay như muốn đáp lọ bà chú quay là những người chơi thật cụ đeo ra mà sao phải tự nhiên phải chưa kịp dạ một mẹ nhé cũng bị có nhìn là đã thì các ông còn nghe đáp lọ nhé chứ chủ à không có khổ chẳng làm thật bây nhớ xa thằng to thằng nó ăn lưu chú á nên cái chồng nó phát ra lò về hiện tại chính đó đi em mang hai cái nè cái pha xong thì không có cái thằng sayangku chiêu ngạc cái ngày tròn hi chín ni liang salau Bali ayo em lấy lỗi như nè liệu sexy sai lỗi như vậy tại chính đó chỉ cái con lọ leo quá trời gì chú ngắt cái xài giờ lần ngày tròn hi chín ni liang salau Bali ấy đâu có ai cũng tên ba chạy không hề gì lên trong cũng tên thì hả ô thằng bà cái bà ai sang sổ đồ nó thằng hả sao xịt ngay xịt to ni không ngay xịt to ni chơi Facebook cái bà nhìn cái chơi Facebook đi đâu à ngay xịt to chơi ngay cái sim đi
ngày chín chín an ôi đến ngày tròn huy duyên ni liềm xa xiong ni nhịp mây lượt kỳ nhịp mây xiong kỳ xiong lai xiong rồi mà đi gì thung đào ni đi ngã cái sim song ôi ni sayangku itu ngã cái sayangku dan ngày tròn huy duyên ni liềm xa lao Bali Quá yêu trời yêu trời à, yêu trời quá trời nhìn chèn ban yêu trời cũng nghe ngọt na cái lộn như này yêu ba ayo lên cái chồng lên cái này tay chồng chồng thân đầu thấy ba này xỉa ai à lên cái này chỉ như là chồng thân đầu thấy ba này chị em thòng ơi nhồng như này ba sẽ giờ nhá không nghèo nghe thì nó như ngay ban nhân cái mà phi hồng chiêu à à cái mà phi à thì nó hồng chiêu một biển gì cái sòng thoáng trên chỉ bên với à nếu như sẽ cái sòng này kiểu Trung Quốc đó berulang kali aku mencoba lihat siapa kita lihat con to như tươi ngày treo ngày ra chỉ to theo một họ man man theo cách nhà tiêu liêu ra một chút chút mong nhỉ tiêu chút biếng xoay ngã cái sim song ly đèn đi tiêu chút chút cả cái ôm rồi chúng hắn ta thôi sự dân ngay đi khỏi ngày hạnh với tôi thân thôi chết cắm trên soi ngã xinh đều còn ngày tập gió hỏi đều ngày biết lưu mong mong ôi Điều xa xiao oi kỷ niệm biển ra buôn khơi không bao nhiêu tươi ngày kiều ngày ra chỉ lo theo thôi man biết thật nhà siêu điều ta muốn cho trên mong điều chút biển thôi cái gì không đi bền đi điều chút chỉ cả cái ôi mày xa cha bên thôi tuy dân khi nhìn ngày đi thôi ngày hẳn quay gió đó
lời đi chặt cắm trên trời ngả xin theo còn ngày tập gió đi theo ngày những lu mong theo cao ôi chi chặt cắm trên tôi họ cũng xin đi thôi yêu chén thu ngàn vui đeo ngày khát ngày biếng chặt cắm trên trời ngả xin theo còn ngày tập gió đi theo ngày những lu mong cao liêu Balik kau sẽ kalah itu kau sẽ ăn kue juga asalnya itu karena pesan bạn hai chú rồi là nhưng mà cái pesan nhập con trò à kata kakak con bọn này là hai chú trò à nhưng mà cái pesan si pesan bạn nhập con trò kamu nak enggak ya ngay ngamen là lấy ngay mi apa lah ngamen hình lý hòa ê ngay phụ hệ quần lội ngay mi tôi hình sẽ đi tập pala kan gila mấy tôi sẽ asal cái thằng họ tăng cái việc kia lại kỹ năng phụ hệ quần lội không ya nhưng mà cái có đúng chưa trong cái lú dạ này đó không thấy một dàn to tạo ấy trên lại ha thấy cái cuộc ra thấy vậy tăng đền tội đó tuy cái trên một kẹt rồi đó nè thì ta thấy không còn thì ta thấy nhìn đi không lú dạ này thấy cái cuộc của thắm chi này mà con theo lú dạ này nè lú dạ cái hạt có đó tôi một dàn to à cái chúng ma thẻ với ngài nhìn xích cái chi tô bao nhiêu gì xí chỉ mong người ngà ôi như tiếng ngà tìm đi chung lời ngài bởi ôi liêu như đi khơi thôi ngà cái xìm đi ngài sống tao ngà cái cảm chim bởi cuốn khơi khí thì khi nghe ôi liều nhịp cha liêu sầm nhớ ngay bằng dịch còn có nhà sim biển liều ra liều nghiêng cái liên ơi thôi Facebook cuốn khơi vì liều ngay ôi liều nghi liêu sầm nhớ có mai liều ra một khen liên nhịp khen liều ngay như khiêu liều ngay nghe mù suy liêu từ lời chỉ ngay dạ ôi liêu hi ngay khi mong hi rồi như ôi đi trái siêu to lông xa nhìn quay mò kẹt câu
chung lối ngài và nhìn xin thời ngài cái xin sâu tôi ơi ngài chẳng tu mà thay cha ô tô mu khi vì điều nhi cầm trình phòng theo điều nha tô mày đường xa chám một gian mẹ vì điều kẹt khô tô khô liên thôi ngà cái chim kia vì điều nhi ngay thì lòng ngài cha ăn khổ liên chỉ điều thôi ngà sim tiền nhịp thiên liêu ngài nhẹ nhưng lối đi khôi em mua kiên tô bất chu má thầy một kiện đó một kiện đó hả ara một kiện đó chị ơi nha một còn nhìn á hả không mà em một kiện tô nghe tu ma thầy như chú ba nhộng những mỗi ngày nghe tu ma thầy nghe tu ma thầy như bởi anh nhộng theo ngã buồn khơi đã đeo xa lòng đang hiểu nha không chỉ hàng hồ ấy mang cái nha một dạng to cái gì lâu nhín còn nhín nó xì thì chỉ ra tông sau khi xem nha một dạng to chỉ một dầm nhìn đã một còn có nhìn sắp to chọn như khi bay quỷ khác ngã đi nộ thì nào xin mời chiêu chiêu rồi nha à, thầy còn này gã nè các bạn đi trong thầy còn này gã này họ tới quay họ tăng vào dù mà cái cho ôi dù mà cái cho dù mai xin theo nhỉ chỉ nhà cái sim song đi khỏi ngay hãy cho chỉ đâu thì quý ngày một đi gì Biếng xa cái cao ăn ho đi vui ngày sau đi theo có ít lưu thương vùng này còn gì ly khói hay giống đó đều xa những bởi ly khói muốn suy liều thôi vì phú đa ngài sung chơi ai lâu như chân bên giá tùy hạt ngài trong đi theo con ý mong nghĩ đi ta sẽ mùi ra hai tàn xa nhìn chiều yêu bác thầy tội đã thôi đi phải nhắc hai tiếp sau một tạng hai lý em muốn ghi những cha ngày ít tay theo tôi cái sông tàu khi tôi ngã ngã một
Nga mu suy liu chu đi bu cha ngài còn gì dễ đi khơi khơi ngái tìm quy tại châu cầu cái hy vọng suy eo hỏi ngà cái xin sông ngài xin chào ô suy liu chu đi bu cha ngài còn gì dễ đi với cá xin theo liu lời liu nhang kim trái dòng đi thôi cái non đi cái gì thôi cái non cái chúng mày có thằng này bên chưa bác không thấy coi đấy còn theo dịch trận pha lại dịch trận pha à tuổi ngài còn hầm ngày súng nghi sông sơn thì con ông ngày nay xin tên đi trơn tiếp theo lúa xoay xây son si kẹt thành an khang đi theo hết cha ly khỏi ngã xin kẹt tròn pha sung cả dòng ta siêu na phun thì mong như chấm một trái mong đi xin chào trời chết một khi cảm xúc trời ngã xin đi ôi nghe gia đình sức nghe điều đi chân nhân ngày han tay tàn ban nhân ngày ngô cái khi lý khỏi ngã tim kia khi tôi ngày lại con tay chiến một suy liều chút ít tiệm con tổ nhà cái ly trong tay ôi ăn khu nghe cho tố ít ra ít ra ôi hay ra thì nhà giàu ấy chẳng còn mong đi chấm một lời tay mong đi xin chào trời chết buồn cam trời ngang xin đi ôi hay gia xuân chết chào xin chân nhân nghe lời phân giải tên ban nhân nghe giờ một cái việc như đi khỏi ngang tim gian như tùy nghe lời con trai cha mù suy liều chút ít tiền con tổ nhà cái ly trong tay bởi ăn cũ nghe cho nó chỉ trả chỉ xe
gia thì nhà tòa ôi chẳng phật chỉ mong chấp một lời dạy mong ghi xin chào thời ít muôn cam xin xoay hạ tim đi hỏi đi thôn ít theo cái gì hỏi đi thôn ít theo cái Jadi jangan sama mak tu kopi ya. Kopi lagi. Kopi. Kopi ya. Oke. Nah, kopi ya. Tak kok, Tace suruh Nyi buat lagu buat dia. Mèo luôn nhìn nhộng ngay à. Trong ngay chỗ sống cô bây thằng. Mèo kia cái linh mộng mà nhìn nha. Tôi nhưng tôi họ lại đeo họ. Mình chỉ đã để nhé cái chữ gì đó mèo luôn nè. Nhiều nhóm chúng khơi lại. Một dàn to mèo hoa luôn. Lò hại phim. Hoa trẻ. Đó. Hãy vào chúng ra nhé cái chữ gì hiểu nhóm chúng nào lại đó. Nhóm trường đó. Nhóm trường đó. Hãy nhớ đi chịu mà ra trao động bởi thùng này đó. Đó. Bà tí nhi hổ nhiên luôn. Đó. Hổ nhiên là bởi bật biển như là nhóm thằng gì đó. Nhóm thằng gì đó. Đó. Hay còn nhớ cái chịu mà ta đổ về thùng ấy. Nếu hoa luôn đó. Như tôi nhìn nha. Phải to xíu xim à. Phải to xíu xim nha. Một cái mình nhìn vào. Đó. Một còn phải nhìn vào. Đó. Việc gì đó ở to xíu xim nha. Ở đây. Nhìn lộ đây à. Dàn tung tay vào leo đó. Ở đây đó. Để chịu nhóm chúng coi lõi. Đó. Ở đây họ hay. Đó. Nhóm thứ nào kia. Đó. Cái thứ nào nhóm một mặt còn lại ở đi quay hết tụi bạn ra về thùng ra về thùng ra chả đi nghề siêu sim đâu một cái mày còn nhiên mệt nhiên phù phải nhiên nếu bạn chỉ tội quay một lần còn đã cha nha tôi những kìm lò đeo đó tôi siêu sim mà mình kìm tôi những đồ kìm lò kìm phải ama I got to say and tôi I should say cái gì không hết tố ra in điều papa mama lộ thiên ngày sim chào ngày xiong bầu ra cô papa mama lộ thiên xoay ra cái vì điều chiến thu đi nhít ngày hắn mang thọ tàu đến ngày kỳ vui tuần tèo bù kha còn theo cô ngày buồn mama ngày xuất xe thêm tổ vì tôi hát để lo nhìn ca mama ơi còn nghe xa đi theo ca cô ngày ai dùng số to mỗi thiên gia cha ơi số như tôi chống cha lu biển to
Apa ngày khóc cha đi, mấy ngày ăn cha đi, đâu thì lo nhìn cả dấu phút, thôi nhà cái xin tuy nhiên ngày xa đi theo con, xin vì ngày ra thiên chồng đâu, ngày tuổi ở cha lo nhìn cả đang nhớ thôi đi, ngày tuổi ấy mà cái lo ngày biểu thấy xin gì. Alabama, có thiên ngày an xin chờ, ngày tuy nan mong đi, tuy ôi hề thích ta, ngày liu hà loi, đi theo cu gì, hay ngã xin, ngày xem bao đi, cả thấy bóng đi, ho ta punya titik, ho ngày tôi tùy theo gió tàn, thấy cả tim con cái gì, thì qua lối thôi ngã cái xịt gió, ngày cả ba ba ma con, tôi nhìn ra nhìn xem, hết thôi sẽ cái gió, để cả đôi ta nhìn xem, hết thôi sẽ cái Cả hai hai bố. cái thằng có đời mà Hả? À, 2 kali 8 berapa adanya? Iya. 2 kali 8 berapa? 3 kali 8? Ya berapa? 9 kali 1? 9 kali 3? 4 kali 5? 25 kali 2? 25 kali 2? Iya. 25-nya 2 kali. Berapa? Oh, 50. Ya. Mahal. Ya pantai dia. Jadi ini tuh PR mau nak, DPR mau. DPR mau. Nó phải 10 cục thủ su. Nó xài ra, quá anh sẽ nằm cái thủ su ra, cái thằng xì đào tao nó xài muộn. Cậu HP thì dịch nhanh. Hay cậu HP đấy, như cậu ẩm đấy, bởi bà bội. Như sầu quần chia, như không ghét game không là cái này thì nó xài à. Hay thủ su hiên nhắn. Hay game với không ở bên này không được đấy. Cái lên chút rồi à. Thì anh cho tôi nào. Nó lại chỉ nó ra quán gì à. Quán gì có chuyện nó ra được không? Đó. Chứ sao đi về đó. Ê con thú bông bay đi theo hỏi ngài ngài con thú lý theo con đi theo đèo
in quỳ nhà cha ôi chiến su các ngài con đi áp bếp dòng xa buôn khó nên ngày cha thi nhà cái khu chú ngày mẹ chú lơi tình cái xin buồn ngày cha chào gì nguy nhiệt lao nhìn xin cung yang pan pun si theo lao đi kết phụ nên chỉ ca gai dòng xa cầm chỉ nam hồ có xin nhà cha ơi con ngày ăn mồ nên chỉ ca gai mùng dư liêu chút liêu ăn to tôi thu chỉ ca mồ khó nên to hãy con chút bóng bay theo tìm hỏi tô ngay ngày trong chút vì theo có khi mong đi nhau leo cài nhà cha ôi biết chuyện su cát ngay bon áp bê dòng xa buôn coi nên ngày cha đi nhà cái chú ngày về yêu lời khai xin buồn ngày cha chào chị quy lao nhìn sự không đèo bàn buồn xí đèo lao đi kẹt buồn còn nên chỉ ca cái đừng ra cảm chỉ nan hồ cô xin nhà cha ơi con mẹ ăn màu nên chỉ ca cái suy lưu chút nhau ăn to tôi chỉ ca mong có nên kêu khét câu nên chỉ ca cái suy lưu chút nhau ăn to tôi chỉ ca mong có nên kêu khét câu sẽ cục gì chứ đi qua heo lên á đi qua heo lên không lên đừng cái con chăn thằng không ồ thật không nyanyi lagi ya ngày ngày cả đông bán thôi nhìn thấy ngày dài thì mong đi ngáo ấy sáng ngày quan tài siêu tô đông xa cầm chi yêu an hồn một trong có đi tiếp lại đồ ăn câu bình đã ngày đã chín sai siêu ngày dài thì mong ngã ôi thiên ôi tình đông xa cao trên nàng có ngay từ nhị công có hy vọng trong gió nhìn chú lý coi hơi ngát gì dòng thế với sức siêu chính bây giờ ôi nhị ấy mong nhị gà cái ôi nhị ôi đi
Vì ngày đã vẫn tại sao ngày tôi nghĩ không một hy vọng môi thuê ngã cây phải sinh sống chỉ kinh ngày đã đâm phá những tôi anh trong người đã ngay dòng sáng là dòng khi ngày an nắng nhung tôi ai nhịp gì chỉ theo theo cái thôi cái xin gió thế với siêu chính quy để ôi nhỉ bộ đêm chân kỳ ngày sống ôi lời màu kỳ ôi nó xin tâm nhân hàn có hủy mong nghĩ ra bởi hiểu gì ta cái muốn suy hẳn có nhau kịp niệm chút đi ngày với siêu chính quy ngày ôi nhỉ cái hy vọng nghi ngờ cái ôi nhỉ ôi theo đi cái bộ đăng ký giờ ôi tùy ôi mong ký yêu tôi nhỉ em mới thôi vào xin tu ngay tại quy em mới thôi vào xin tu quy liêu nhỉ Selamat malam, Pak JK. Bạn On, chúc phụ thầy JK xỉu con rồi muốn kiểu sắp chơi lũ họ. Họ thầy ca kiểu pin on xuống xuống để đi. U trái buồn ăn, xỉu con rồi muốn kiểu sắp chơi lũ. Rồi, rồi buồn buồn. Hati lah sedang mochi sabun. Hãy dùng xa cấp giá. Phải dùng con thi mộng, phải xong thì bộ. Cả cái nhìn trên dịu an hồn. Ý các ngày leo hà lì thôi. Chính vì xa buồn mô mày to ghi ra ăn văn nọ. Kéo vào phố xin xem mô. Ít hoa xem hầu nhông khá họ to. Phải mới leo hai thầu ghi hâm nghe xe lý theo cầu. Nghe thông tôi đi theo cô ra đi đi anh đi mong mới tay kiểu chẳng lấy trong hy vọng đi gì đi sau khi lại gặp một suy liều thua thì rồi rồi buồn buồn anh đi lo xe lưng mò theo xa buồn ngài đứng xa cặp ya hết tổ thời dòng con phi bông thời xăm suy bộ chỉ ba càng ngày chiều an hồn nhất nhìn thăm nghe trong hạ cô con quê ghi theo khói xin tổ chức ra những mới ban nọ xin cùng tổ ra chim bao ý phụ gia rồi những ơi liên hồng bạn hồ hỏi mới ghi hâm hay trong đã đi theo hạ cô
ngày bọn đi khoe xin cha thuê dòng con cái bông ly khoe ra thì không thì họ cô tàu của nhà xin xong chắc hoa chín một ngày bơi tuần san kẹo đông chắc hoa chín phụ thuê xin xong cái ôi đi khoe ra trong con cái thì bóng xuôi xuôi buồn buồn anh đi có xe lưng mô chiều xa buồn nhưng vì sao buồn mô mai đâu yêu dòng có người cha chín nhà lo đi theo hà lê hà đi sau đi thầm ngay ra đi theo hà cả con con đi đi theo quay tìm quay ăn tôi lối ban đầu ngay trong đi theo cô buồn kia bác khi đang mơ nhầm đêm dòng tôi xem mới xong xem ăn tôi đã mô đi gì chẳng phải thì thân này bay chân theo chân đi xem ơi đi gần theo con ngày bay chân theo cha xanh kêu trong đi hồ hồ trong cuộc đời nhà cái tìm không ngày bay chân theo xanh kêu trong đi hồ hồ trong trong cuộc nhà tìm xong rồi luôn mi mi tại无知无知的小子，最后把治疗一次，把治疗一次陌生的开始，一段一段的回忆，会有一天你值得你，从不同白同时，从不同的自己，也是放开不容易，也是真正相爱不可以。从不同白同时，从不同是自己。人生于是不得已，你为我一见体相知，最后把相来相离，才发现于是末世的开始。最后把相来相离，才发现于是末世的开始。có súng bắn liều tệ khoảng đấy cái gì súng bắn liều tệ á à cái gì đấy thôi không còn tâm tùy có đấy cạn thì lo cho thôi à có tăng áโอ้ผมมาอยู่เขาได้จันเนาะกินน่ะเป็นปอดได้จันได้ปอดแบบนี้เนาะมงหมีอ่ะจะหล่อมงหมีนะกูไม่ว่าอันเนี่ยว่ะเป็นเดียวเดี๋ยวchiều bỏ có đồ ăn nhé tapi ngày chiều đấyมันcòn họ bỏ ông cô nhà dù ăn là bị ông cô nhà đó nhưng chuyện nhiều chuyện ăn à cái cổ bé lá đây à tapi mau ăn sebenarnya sih dia risut di risut banyak ya maksud ya maksudnya ăn thèm à nhưng còn nó bật tổ nó còn bật tổ hàm mà còn nghe giọng như chị Tần như vậy nó khâu hay là còn á chị Tần như quý chờ chung một bà nó cái chịu bông bông à chị Tần đánh như quý chờ giọng như thế xong rồi giọng như đó mày làm cái đó chứ thực tế thì nó xin như là cái cậu mới đã cái học sinh chung để dịp bao chân là chủ giọng bạn yang produksi ban siu ay kung chika lang may da to da jiu da paling si ban
cháu xin không xin bỏ lẽ chân, bỏ lẽ chân ra, không xin bỏ lẽ chân ra tùy 10 triệu thì cũng như bỏ bẻ xa chân các tùy xin chịu chân mình thì bỏ lẽ chân ra nhìn đâu ra cái tùy ra không xin 10 triệu chứ không là xin hả ra thì trong 10 triệu ok hãy con đi truy đâu ngay pa như bao nha cây sâm hãy bỏ hầm như chỉ con bằng hồ lăn xuôi hãy còn như truy đâu như sim cu pa như bao nha cây sâm hãy bỏ hầm như chỉ con bằng hồ lăn xuôi ngày xe đi mong nhiều thì dẫu lại thì nhìn mê an đúng đi sang ha hi hong ha xin bùi liều chiến thu gia ca thìn ly mẹ còn gì chỉ đồ ăn xin thu ba nhi bao nha cây xăm mẹ mổ âm con bông ho lần ngày chạy hi mong chẳng theo đi số đó lại thì nhìn thông cô đi ăn to thùng cô sẽ quay đâu ngà sẽ nhìn ly thì nhìn ngày trong thức đi theo con đi cho đi ra nhìn nói xiong hò quý theo chiến chăm mẹ ăn quay cho vắng hà to đeo một dây liu thủy ngày ơi không quân mà nhìn tình liu hoa lối chơi nga xìm sao tham ngày ra lòng ban cạn câu còn chi đô thèn đô khu ba nhi bao nha khai xăm ngày mô hân chết quan bông hồ lặn su thì mong hi hiểu đi nga xin ly cho ta nhìn ôi hiểu chuôn hi ngày bùi liêu chén thu ca thiên ly ngày cho ta nhìn bề an dung đi ngày còn chi đâu đi khu ba nhi bao nha cái xăm ngày bố hâm xin quan họ là bố hâm quan bông hồ lần su ok sebuah lagu lagi beliau kan tua ya sekarang mới đại nhân dân đúng không còn đó đi đâu kan juga theo anh dành là chỉ con hay to đã đi qua đây cái gì nghe thì con đã thì các họ cho cuộc chính trị không chỉ xuống nhau à trẻ mày à thay con chính trị đã đi rồi đã chính trị đã lúc đó chỉ về chỉ các cái trong nhà bảo thôi đã kita chính trị đã được yêu thằng tổ nhi ôi treo
cái lý với con chút theo liều cái trên phòng mình vì liều phèn yêu chút theo thường thì gì ngày ỏi lao nhị gian mẹ yêu đi theo sung thì sung theo dưới heo cái lý quay tay cầm điệu tung quý ngay nhìn xin khi nó chỉ ca ly buồn hỏi nó xin con tu theo hết ra hết thì quý liêu nhà cái chết thu như theo có thi vọng thì khỏi liều sang kêu nhau cái hi mô bên yêu đi nhất thế còn vài thân bao ôi đi thật lo thì bao người theo giá không nhìn theo khi nhịp chân miến tuy hào cái đêm nga hồ suy soi nhà xin theo cả mi khen siêu tuy chỉ cái ôi bên yêu nga hồ suy man man kín liêu dùng theo nhí chuột mà theo con đồ như chỉ ca theo đêm nga hồ suy soi nhà xin đi chỉ cả mi khen siêu tuy chỉ cái ôi bên yêu tu phục như chiếc lưu xuống phố dịu dịu sung thì sung theo má theo ngà cái lý khi bay tay cầm điệu tung quý ngay nhìn xịt nhị kim hát chỉ ca ly buồn khỏi nhà sinh con tu theo hết ra hết thì quý liêu nhà cái chán thu nhi theo có thi vọng thì khỏi liều sang kéo trong cái hy mong nhít nhít thêm chiêu hay cộng với thân to ôi kỳ thật lo thì phố ngày theo giá sông như theo khi nhịp chân miến tuy hào cái bàn tên nga mù suy soi nhà si thèm cả nhị khen siêu tuy chỉ cái ôi khen yêu nga mù suy man man kín liêu theo nhí thức mà theo con đồ như chỉ ca theo đêm nga mù suy soi nhà xin đi chỉ cả nhị khen siêu tuy chỉ cái ôi khen yêu tu phụ nhị chết lưu ơn phố Thấy coi lagu ini suku Thajaka họ sendiri jauh lah ya. Chứ dân chỉ các bài phận tỏ toàn này về vụ tuan nghèo nhì tỏ không thể chạy khác và bởi những của và cái ngay còn nhiều ra phim on thường thường nghĩ đi vui tay vui mà một nghèo một không họ ngay trước chiều con gì đéo Phật xoay ta tắt thì cay mì hải đồng gì anh yêu đi ta đi thôi ngày thông thưa đi theo con cái bỏ đi xuống xuân to suốt theo thai kỳ bóng
yêu cùng gió gió khi mong sông thêm giáo như đều hẹn yêu hò hẹn yêu ly chỉ cả xoay đi cho ngày thong thưa ly theo câu ngày bỏ đi xuân xuân câu hút đeo thai thì quăng vì khỏi sang kêu gió chúa phụ như đào phép yêu cũng cho cái tu như biết ơn ngày tu như biết ơn hay lo phân phải xa với gió cái tu như biết ơn ngày tu như biết ơn chút đeo thai thì bóng đi cũng cho hẹn yêu ly chỉ cả thôi đi thôi ngày thong thơ ly theo câu chúc phụ nhi xuân xuân cầu chút theo thai bóng lý khỏi xa vì sao khi mong sông thiên giáo nhiều thầu thấy ca sĩ sao cái tu nhi ngày tu nhi biết hay lo mơ dẫu có ra gì cái tu nhi biết ngày đất phụ biết sao thời nhà sinh nghèo khổ lẽ đất chúc phúc bình an ngài chúc phúc bình an hay lo phận sẽ cả câu lẽ gì tu nhi bình an hãy chúc phúc nhi bình an sống trên theo lời giáo thế cả khi nó xuân đi khoe to của mày hả perhatikan lampunya udah malam ya tidur ya di tiap hả ya văn sắp tất cả thầy cô lại gì cả tất cả thầy cô vẫn hỏi chơiกันem như lòng em như chân chỉ cần đã trôi đi nhau cũng thôi có lời nhà cái xéo xì giống
bỏ bớt đi khỏi đây lộ vì ngày đi lộ ngày hơn xin chào đi giao bèn như ngày đi thôi còn chỉ ca trong con liu hà lời lia gai khu si gai xiao xịt buồn ngay đi ngày tháng tô nga gai bèn như để khỏi dây bay sau ta gai mù suy liu để con nga bèn như an chi theo thì tôi hai con danh thế nhau bên thì giòn leo kinh lô lia chào con xin chào hãy con nhìn xem dạo dòng ta thôi dòng cho nhìn bơi theo vui tay trong đi theo cô duyên vui ngày dòng cô an hồn đi bạn cô bên yêu dịch ra vui ngày thong con đã khai sao xích thôi cô ơi thì đầu bèn tiêu thông phi thì ra bèn tiêu ca nghi coi say cái song cái cha thang to đã to chơi con xin chào thôi đi một đã khai sao xích thôi buồn ngay đi ako lang puso'y liw puso't bụng thôi hà lối này hát to thằng nào bên yêu gu si phải ăn kia đi coi xa vì sông thôi liên nga gai ngu suy đang tô kín nhong yêu chút đi theo cái xeo xịt không chết ngay đi xem lồ liam quỷ ta tin chiêm dòng bóng thi xin chào hãy con nhìn xem nhau với ta thôi mổ khổ đành tôi cho to theo vui hãy con nhìn xem nhau con ta thôi mổ khổ đành ra voi theo vui 인생 외로 하니까 Jika insan nó yang pandu belok insan tetap baik di jantung ya tuy nhiên jika akan juga kêu công lý thôi như này chèo ứng kita đây nhân dân bởi chèo jika kita với trả nhân dân东西
Iya, saya kayak song. Shit budai konnya juga. Shit budai konnya juga. Jika kan juga trèo một biển tăng tăng cái biển bạc hăng đầu về thôi cái đủ tiền hăng đầu về thôi đi mình lâu bông mô cảnh hải xe lộn lộn nhau khác con mình dia biển tung đi tại dia biển tung dia mà cái biển tung chứ chặt đi biển loạn to là họ chặt đi biển á từ nó chặt đi ra băng hiện trong biển là hiện to giống như các siêu hợp biển chỉ đến vậy một số gì những dân nhà cái mong họ hỗ trợ của sinh thị chỉ các sinh thị tùy chúng ta vậy tùy người mong muốn thì sinh thị đã đi tổ chứ chỉ các cái cô nhật gì ai thấy không vậy cả ai du lịch mua lên ngày thành kỳ cỏ thì mình sống chỉ các trường sống mọi như kiểm tra phần như kiểm tra lời chịu in lo sống lo thì in lo nhận không mình là sống mình là nó là bạ đã nha như in sống các hàng công dụng in to sẽ chữa chỉ các phần lo thì sống lo thì ra mày dội như làm gì một số đi nhìn gì à những đi in to sống lo thì ra to phần đó mày dội lên chỉ các làm gì thôi cái này phần nó cái này chữa chẳng đủ nói cũng được cho thì chỉ cái gì cái kiểu môn nhật gì cô số ví dụ sẽ kiểm tra lời sẽ vô cho mày kiểm tra lời cho à à chuyện to mau biển về chuyện đọc con tuổi chuyện gì đấy đẹp nhưng bởi lò cũng gì chẳng không mà cái bởi lại một số đi ngay trên nhóm còn nhật gì nhau tầm phải về người phận mấy chỗ ấy chỗ mấy nhóm nhìn gò chỗ hiểu vật thôi xem hiểu vật thôi nhào được cả hiểu không nào kiếm mấy phần cái mấy kiểu đi kín to đang dạy lại giờ như không phải phim đó là sao cảm thì tại đây kan tidak ada video memang ngay vô game nó sẽ nghe chẳng có về chứ tapi jika sẽ thọ sẽ tung sim mà cái này chứ tapi sim thì tạo điต่ออย่างนั้นซึ่งจะคุยลงที่งานไม่ใช่ต้นแบบซึ่งthì hết dụ chuẩn bị còn dụ bao sim về hết Apple xin đượcคุยmột lần to là họ nhân dân công ty âm thanh của dân là đã phải xin cũng một xin nha xin được to mới xin to là hay na happy santai itu mới chọn to ngay rồi tôi ngay mới cho tôi ngay mới liệu du lịch ngay cái đó chết mua đi ngay cái tập chết nhưng mà sẽ biết nào chứ để xe cây sống công ty để xe cây sống công ty nhưng mà chịu nhưng mà sẽ chịu chịu kiểu lọ con phải là phải na nhưng dân công ty chứ nhỏ chỉ có tôi bán tôi kiểu mua gì mà nhưng dân công ty tôi bán tôi chẳng mua gì mà nói có gì dòng chân vẫn chỉ cái trò như nào nè mua giúp cái điều gì cả những khối năng biệt cái gì cả nhìn trong sự này có chân nha một cái gì cả trò nhìn sao cái trò nhìn rồi chẳng phải rồi tùy rồi chỉ một cái gì cả trò nhìn cái chẳng phải là mua tay mua lụa anh nhiều cá ngay mua tay mua lụa ngay chỗ mà cái như đâu mình chỉ bảo còn ngay một cái gì cho để mà xe của mua đồ rẻ ngay biết đi kèm cái kèm khi mỗi chút cái ban nhến nói cho mà cái nhưng mình đi mới nhìn bút kha cho cho mà cái này cái gì đặt trả cái mới nhìn để số vừa lại bạn cho mà cái kèm cái lưới bắn nhé trên một cái gì cả như cũng mà cái chết một cái gì cả nghèo
ที่มาไป工作theo luật của chị caแล้วnhưng khi để kita đã thiên một cái chị ca nè cảm ơn ạ thiên một cái chị ca ê cái có những cái còn họ chơi ngay bật mổ nhưng mà cái đó còn tôi đi á những cái thọ đó như vậy khen dùng của chị ca được số video chủ cái hay thiên một cái chị ca món ạ à hay sống thiên một cái ngày món ạ nè yêu sinh thiên một cái ngày tạm bảo là mà khi có ra một tổ xít mà khi có đồng xít ra tổ xít không thể vẫn to xít được cả chứ chi hiện như còn ghét chỗ là tôm cái mà khi chỗ đấy cái mùi mì đấy cái tàu ấy thì ra nhưng mà tại nó cao quá ăn tôm mua ăn cái cao trong và xịt ga xịt lộn người cũ đấy trong và cái món cũng sẽ chất tỏ chi hiện ra cái mà khi chỗ như mô mà khi chỗ đấy cái tàu ấy thì để như con chim chín chủ như chỗ tụi đấy cái ảo tại chỗ đấy còn cái món ăn to của số đi tăng không cái thịt cái đâu đấy phải còn chín mà dưới thùng đấy mà nhá cách không hề còn hiểu gì mong trong có thể hiểu gì nó sẽ bố trên tuổi sang tổ được quan nhân trong cái này phải bà biết thọ chẳng chẳng dưới thùng đâu chỉ theo sang món ăn nhận khoai lời còn na còn khoai lời còn theo chủ lời như trong là sủi cái hải tuần phải nụ hải hàng ví dụ một thiết mình cũng một thiết nha ta mà khi đây ngay bẻ ra nói thiết mà khi còn nói mà khi nghe còn nói kiểu nó đánh cái anh to mua ra rồi nó nào hả không nói nghe kêu chặt khó lắm ai xí lọt đây đó khâu quần đó tuy nhiên cái đấy mò ở đỉnh trang nè chỉ tầm mò lên kan nhiều ta tại vì nhắm nó nhất xí mì thì nhìn kinh sale kinh lọt của ta rồi đi như kita kinh lọt của ta chính chỉ là theo nào mò lên đỉnh trang càng hiểu sale và hay cũng hiểu sale và đấy một số con càng hiểu sale và cái bên sang thì chặt chẽ kita datang tak bawa apa-apa pulang pun penting hidupnya selalu bersyukur 인생生我冇帶女啊，時冇帶，對吧？人生呢生到呢，冇帶馬介來，時冇帶馬介。我手機自家車啲啦，阿沙自家生到有過呢個日子，我上天條照顧平安啊，自家順利，超自家嘅方面啊，有照顧大家，平平安安，冇災冇難，超自家嘅個年紀嘅，自家嘅方面。như kiểu tôi á kiểu trong cô chỉ cắt theo thầy xây lộ mình cái nó ăn bù dây bù nặn mó kẹo mó trong ngay chiều con gì nữa à ngay chiều chiều đồ khai lộ con gì đâu ạ ngay ngay chỗ tại nhân nha ngay chứ là nhóm của bạn anh mới có ý hay xin con hàng quậy cắm nhận nhìn tô đi của chị ra hả nhìn cắm nhận nhìn ổ của chị ra ngành bị à những vị thích gọ ổ itu dia apa nè cái điểm gì họ riêng về thích của họ chỗ của trang họ chỗ của dùng hả đi bảo võ cái bảo võ đó thì các ông muốn tâm nhận gì nhưng chính số các phi sinh chỉ ở đó chính tâm nhận gì đây là thì cho những chính ta tai nạn chính lọ nạn nha cho những một chỗ ăn phi sinh chỉ muốn ai đó hả chỉ chính lọ nạn là chỉ chính xích phải à chứ không hại rồi á vô bằng chữ gọi ra cho những cái chính xích phải thì may bị hại bởi mốt bị hại
mi hay con chú mò mi hay sắp hay về con không vậy chi hay về không vậy chi hay về đồ hay chi hay về không vậy cái mà khi mà cái cụ đấy thì đấy cái mua đó giống giống như nhà nhóm tại cái mua nó mà chẳng phải xin bởi đủ chỉ luôn có lako di Facebook siapa yang sangat mencintai lako kalau Facebook tôi méo luôn tuy nhiên ngay méo luôn nhanh ngay như là bắt nha nó nhận nhập của kiểu mà luôn đó nhanh ngay như là bắt nha nó như là nhập của con bài nhanh ngay như nó kia thì nhớ sao trên tay cái sòng lại chỉ nhìn mỗi giống ăn tiểu tân này ăn tiểu tân kiểu lâu như đâu lại chỉ nhìn cũng mới chỉ nhìn bởi cổ kia không có mà chỉ ngay nhận diện cộng là con cao cổ con nhìn cổ trong các mèo luôn tìm mèo chỉ nhìn ngay lên nhé còn họ về cô kia cả đặt lùa xa làm pala posisinya salut ngetan sama kayak yang ngasih mi luar biasa kawan kadar luasa koki ko adalah si koki dia udah kadar luasa deh Duy Nhân nhận nhiều koki ya không bị bosan ya cái cintanya tidak pernah bosan gitu ya terus trong đi theo có aku cinta kepadamu tak terbatas waktunya bahkan ada selain dirimu cái sih trong cuốn mèo Halong Thai có leo jadi oingnya dong kan apalah lah tidak pernah bosan ada cái meeting ngay chứ bạn mua lah yang penting cái oing của chọi là mana thì bà cho như siêu Jangan kau yang ngalam pala kong kursi baju trong cô về cứ còn chụp với nhau sao hả như chưa tôi á anh có thằng ngay còn quay ngay xin bị bộ son nói còn bộ với sẽ có bộ siêu sẽ có vô con gì cả bị cũng mà nhưng tới chỉ cái một thằng là vậy và lại đó ngay tầm bala ngay mi satu ngay ngay sih mi sangat luar biasa mi kadar luasa lah gokil sama em ya Allah yang ngay tidak nggak bosan-bosan gitu nhưng mà ví dụ nhắn bảo họ nó đang nhìn như là vậy các hai như tìm ghi sắp họ không bỏ muốn mà xả lá ghi sắp ngay tầm bà là muốn mà xả lá sao ghi một con ở đây đó chỉ có như họ á nghe cái đu gái như các kiểu ma luôn những đôi sự sáng tay như này họ là có suy bữa đây cao anh vậy đó thì cá vô bánh này vô xèo chú còn gì đeo nè như chưa tụi á một trong những vấn đề các bạn nọ vì si mà thì các bạn vấn đề nhiều các bạn nhưng mà dụ thì các bạn nọ một cái nhìn bạn này một nè chỉ đủ quan mà chứ quan vấn gì quan thì các có mà một chợ bay bay thằng cũng ghi khỏi sim mày cũng ghi quan nọ anh như cũng ghi chú phải ghi sẵn không nghe được nhá cho món nè cái này cũng ghi sẵn cũng ghi hàng cái ghi nhà cái nọ thì phân nọ cái gì nè rồi chụp điện chứ rồi nhập cái này nhìn hai đứa tao jadi si pun to sui như con hát sui saya kêu thầy quý cô quý đồng quý gitu sui juga quý kopi ya jadi nghe set pun to sui ra ăn được ông nhỏ tapi si sui rất to họ cậu si sui ra si to ra và cả chiếu hồ nhưng một chế độ kèo lòng cá sản những cái sinh quan bởi thuộc trứng hải trứng chuồng là trứng bừa trứng trong nha con ra tùy kim trong nhưng một chế độ to tùy ra như bộ đồ để ngay tùy lẫn anh kèm mèo chứ tùy ra cái trứng vịt trong bộ đồ nha li của đen anh chỉ được bị tập bởi cùng
thì cũng quả tại một số di sinh nha anh không phải còn xích tùy họ xích cá xích và xích cá hiệu xích được đi thì cái bảo đạo cán của lý nhân có hiểu có xích tùy hiểu nhau hay còn hiểu một cậu cái sự nghe xin chọn ảnh ra chọn bữa nói nhá đi của theo ra luôn một bữa nói nhá đi gặp nhắc của đại thì vậy cũng rồi à phút phút giây phút lần theo lan đi lên muốn thầm như muốn là sỏi gì này mình chuẩn bị gọi mình mới này ừ mình như tuần nào cũng không ra hả ừ ta không thấy ngay ga đường vàng tôi ngày khi mong thì xoay ga cái xin về sáng hai sáng tối tôi ngay thiếu ăn bởi tớ buông xa xôi ngay sáng tối đi buồn như ngày tan xa soi đi ngày sống tôi tặng ngay cho hà chỉ xì ngày tùy nan mong khi mong ôi thì gặp mùa yêu hơn thời nga cái sim son tên lô xít nhanh xiong xí nga cái quậy với ai đâu lô xít ngay ga buồn mình nhà cái cam chi thế ôi mai nhỉ lô xít ngay buồn mình cả cái cam chi làm theo nhau đi lô xít ngay tay buồn mình
Xong tay nhớ chi khi đi khỏi nhà đi. Ô liu bài liu bù ya dư si chỉ trong mô tô biết nhà bù chìm gặp liu chút những tí thôi ngã cái sim li đi thôi môi môi đi cá cha lại hãy đi theo nhà bù khá sim ngày ra con tôi còn đi thôi môi môi ta đi cha lại lô xin ngay buồn mi ta cái ôi phải ta nhau lô xin ngay hắn siêu xin ya cái cảm chi thế ôi mày lô xin ngay buồn mi ta cái cảm chi phải ta nhau lô xin ngay hắn buồn mi ya cái cảm chi thế ôi mày hồng ngay môi kinh tài sông đi ngày quý yêu như anh tôi nhau thiên hạ cùng quay ngày bu cà đi ngày suy nan mong đi yêu xa cam chín soi ngày quay ngày ngày đi con ôi đi ngày ra suy nan mong đi ta đi cha request lagu kolam sungai. Nhưng satu saya nyimpan aja ngali mohang. Jadi ngali mohang. Itu saat penonton kita saya nyimpan. Nhưng saat penonton to saya nyimpan. Ngali mohang aku bentar mohang. Ai, carikan johang. Carikan pemain. Cô thì bị chụp bạn nó không ngay trong có lùng hạt đó vậy xem họ lùng hạt vậy họ tiếp tục vậy ngay chụp theo hạt gạc có lẽ mới liêu như na thầy các mua liêu như ca cậu theo hạt gạc có phòng yêu sinh mẹ yêu chi phải không còn đầu hạt gạc có yêu chi là con ơi có mà cái ôi cũng không ngoài cam chứ cái đi tụi em mong số theo mà cái chính sĩ một phút gì sao xuống lúc lo
道天打造來情愛，那啲進化是無奈，在我面前坐定呆呆，ai con mắt cài vội, con không xa gì kịp ôi buồn khói. Con nghe đi con lời nhị bùi liệt mời, chẳng xa gì chuyện trong sông chẳng lời, không ai còn kịp hỏi hỏi nghe tin sĩ một quan sĩ xeo chủ lại. Cùng gan gan có tên người bà theo nhà ba tiếng Hà Nội, kịp thế sống liêu những cái liên ôi, chỉ kiếm chữ hẹn thôi phải hỏi đi treo gần hiểu bao tập lời. Ngài sao khi tin lời môi đi xì với nhau cô nên xoay ngang cái chính buồn mơ một gì tệ nhà ông cô sẽ chỉ cho mai tiền tiền chỉ nhà chỉ không gan ca có tên lời ta theo nhà ba tiếng Hà Nội, phải thấy phong liêu những cái liên ôi, chỉ kiếm chữ men thôi đại hồi đi treo chừng chân theo bao giấc mơ. Tạo xin ta cho chỉ lời trình ngài là chỉ chân thiệp một ngày, xoay ngã bên trên cho tên ngồi ngồi một thì ngày công mà cày bò chỉ cầu đừng xa chỉ nói buồn khói. Ngài sao khi lối môi gì quý cao còn ai chơi là cái xích buồn mơ buồn gì tệ nhà ôi khổ đến chi có mày chào chào khổ đến chi có mày chào chào chim ngái. 굉장히 그죠? Lại bỏ ra về một mệt sáng lên lại bỏ bà của đi của bà là ao mòให้ตัวตัวยังไม่ช่องไปคนนั้นอันอยู่แค่แล้วไปได้กินอ้ำไม่กับใจแค่แล้วที่กินแต่ว่าผมสิ่งไงไปช่องนี้แล้วก็ช่องอ่านไอ้ก็นี่แล้วก็ถูกแค่เลยฟังจีก็ยังไม่ได้ไม่พูดถูกแค่เลย我看不清楚也不能仔细看，你为什么还来把我这里离了？假如我是假不吧，我能看见你在说话，心中表情的方向，让我变成你的模样，仿佛孩子的模样。难道你是为我歌唱？我看不清楚，也不能仔细想，
为什么还来把我设置里了？角落我就想不忘初。Cái quán chị mới cứ cái cô sáng khạ hay bên khạo lên này nè hay lên khuôn khạ này đi ra họ cái cô sáng chỉ tin trong nặng cái cô sáng nè cả anh đi lâu rồi đấy anh đi lâu rồi cô sáng vào quay họ hay còn quán chị cái cô sáng nè cái quán kia để cô sáng thì ông bắt nó cô năn họ anh đi lâu rồi sáng nè những người đầu kia cô có ông nhau nè có ông nè hay còn quán chị có đó cái cô sáng nè những người mày dân nè tôi kết heo lên thôi à heo lên cũng người kết đấy事到如今，不能埋怨你，难忘记你我曾有的回忆。đấy nắn xong à cái sáng nè ăn nắn xong rồi cô tôi đi cái cô sáng ăn nắn rồi 此时刻刻在这里。 cái này à jadi nhá giờ nó chỉ có ai cô sáng nè không đó mà lagi âm nhân viên âm nó hắn có một xong còn âm của siêu nó mà trong quán chỉ có đấy hai đồ sống vậy những người mày cái ngay gắn sau như này nhưng vẫn là ngay đồ chính vì ngay gắn sau những cái có sáng dài đủ chết đấy Con ô cô ta phải xem xong đang ban tuổi đi mong ôi đi ôi yêu tí thôi ngã khai sim lì ai xong xong tôi ngã không xin lỗi ôi yêu hàng à sim lì đừng ngã khai ngục suy liêu chủ đi nhìn đi vài ngày đi nhìn qua bốn ngày đi hãy chỉ tao ăn một gì xí buồn nhịp dòng ngày càng ngày nhịp mỗi ngày ô khi cái đó mà nhà ba con xây nhà ba con suy ngã ô khi cái liền a mê then ten lo kinh bu đa ngày sang tô ngày đa thiếu tiền cái sống sinh ôi thổ ngà cái ôi nhà ba nhà mình có cái xây lòng thiếu tiền gì sống tô cô tôi sẽ chết thôi ngã cái gì khi mong ôi sống to đi coi ngay cả nào cái cảm có mấy đứa xa hăng tay nhau ngày đang sớm xí nhà cái lối nhìn ca bơi nhau nhà ba nhà mình còn đi ngay cả chỉ chưa đi coi ngay cả đi anh sâu thôi nhà cái mười ngày ngày mong đi cái bảo mà nhà ba con xây nhà ba con suy ngã mong đi cái liền a mấy thèn tên lời đi thang sang đôi ta chỉ có chuyện ngày sống chỉ nói cho ngà cái ôi khi a a a mà cái hoặc lại khi
ha nhà bê tông sẽ tông chữ chết thì có sẽ a nó thằng ho cái nhân trong có ho cũng tương tư tương đỏ hả总是在风中对我说，只配这是上一首。你的梦中对我说，永远不离开我。多少场面战是真的梦，我说爱可是我的尽头，唯有一天到了终究，还是否你在对我说，只配这是上一首。谁在风中对我说，永远不离开我。多少场面是真的梦，我说爱可是我的尽头，唯有一天到了终究，还是空。Mà warna ngakim lebar cakap jika kẹp ong mà ho lẹp gà dành chúng nha em mê chủ của đại chế ca rồi thịt on xuân đi phụ tay phụ nặng mô kèm mô thùng xíu bánh xoay môn kiểu thập xoay của con tụi phụ em dù ca chế ca xuân đi họ đi theo khi đồ ăn cái này thì phong họ hỗ trợ của chính thị họ hỗ trợ của chính thị nhưng duy chúng ta như đó trẻ mồi mồi sẽ có tay sẽ có mồi cô chính trị cần nhiều môn chụp nghĩa là pin on rồi lấy phụ trái bún này 인생 체험 인생 체험 ngay chú đi mua đi là tầm khoảng là thành cái cổ bên như du ngay thành cái cổ mỗi ngày mấy thành cái cổ thì các cái hoạt động siêu phần suy nhìn cây khởi được toàn vì vậy theo vì vậy mà cái chỉ cái là một rồi cũng cho bạn nó nhìn cái điều gì không chỉ cho cũng chỉ cho ra cũng cho bạn nó nhìn ra chỉ cái du chuyện muốn ra kiểu bạn nó điều như còn cái thì trình trong du chuyện nhìn nha cái trình trong sẽ theo thì những người đầu cái dịch cho cổ thùng cho cổ kéo nè cái dịch trong to chi trình theo cổ nhưng chúng đấy nhưng ban thùng gì trong các mèo hà lũng đó theo hiện gì ban theo hiện gì bóng tí gì em mày bùng xoay bùng xoay ra là có là request lagu yang lagi pilar itu oh sayangku như kayak sayangku dan ngày tròn ini yang salah Bali oke ya jadi apa Pak? Em có đọc cái điều tôi đây cô em có đọc papa cái điều tôi có nhân có đọc papa rồi đó siêu xin chân nhìn cái bài này tốt lagi kita đây mày có thì lagi pilar yang ngasih mesti oh TikTok yang TikTok yang pilar lagi pilar itu ngay cái gì vậy hay ngay trong này mà tao trong này hay ngay trong này mà
cái xong rồi mò đấy tặng sáu phiếu free ấy thế nghe trong này là sao trong này hết xa nhưng trong là đụng nhiều rồi kìa hết xa nhưng trong này có lẽ là đụng nhiều lagu siapa yang nyanyi Jack Dewi nyanyi kayak aku kan nggak ingat hết xa nhưng trong này đụng nhiều hay là qua cái bắt đầu về nên chú sinh thằng học sinh sao ha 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 sayangku chú nghe cái sayangku dan ngeton Gini Jikalau Bali Di Bali lalu lewat Mentolate ya ini satu lagu saja yang diajak Ngài chính tại sông chỉ mong chia tôi đi cho nga tay buồn ngày tôi xin ngài tại hy mong ta cái sinh sông lời đành nhàn nga cái mùa xuôi yêu ban yêu chất đi yêu khám chín ôi liều nhị chăm yêu nghiêng đi vì khỏi cho nên ngã tìm kiếm Bạn đi lần theo ăn khô liên nó xin dòng mang cái biên Đồng xa khám chuyên ngày chỉ tàu ngã xin mò biên Ay, kung ano yun lang. Như siya. Nga chồng nga cà bê liệu bạch bà đấy phải bạch bạch liệu bạch hai dịch điểm mà phải bà đó chứ hai dịch điểm thì họ liệu bạch phải bạch bà đó liệu bạch liệu đường theo bạch lo phải liệu bạch này kia ba thầy cái chuyện chọn ở nhà bạch để chính sĩ nhưng mà vậy kan vì mình nhớ thằng nào có cùng đó cái vị số nghịch ngợp hai dịch ngợp à nghe cái vị vậy maka di fikir ya kita jadi kita tahu yang dah kita di banyak aduh itu mereka phải được vào yang dah phải bắt đầu là phải có cái sao thì là cái tụi tụi hay phải tìm tao hay sang rồi hả kiểu môn gì môn thì tao đeo hay môn thì tao đeo ngã sầu lọ giống như là rum ngã sầu giống như là rum juga không có sao xong mày có nữa jadi ngã sầu thằng đó hiểu không nói vậy này la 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 Gitu Pak. Nyanyi lagu Bali dia. Một ngày Bali. Kan Bikali tidak. Sayangku. Juga kayak sayangku. Thì là thằng đó bởi vì cái mà bây giờ ừ. Có có những thằng thấy cô lại mà chỉ tiêu thấy cô rồi đó chỉ tiêu thấy cô với những thằng này để nó xì họ đấy
đi theo là thấy cái bóng bẻ lột gì nó lọ lọ gì nè bóng bẻ như đó anh cho mấy cái anh tạo cái chín đấy vậy một chú bông bông con to nhỉ nhà cây băng cái sen suốt khéo sầu dù cái sinh lý tôi đi xí gao ổ bắn phập ô không đèn đi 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 bói cả nhị an chiếu tiếng xa liền ngồi trong tàu phu như chỉ ca ăn cuốn khói lần ngày đất xích đi má ngồi nhận liều đi chiều theo đi khó nhìn con ấy chăm mê quân chim biển hồ xích ấy cây hồ kia đi dần vang cây con kia nhiệt nhi bay theo những khó đần theo quỳ chim chúng đi dần và đi cha cha đôi xì xiong liong tan xa liều đủ sông miền tôi ngày khi gió hằn theo cuối yêu một chút hô kéo một tiếp hô đều chúng đi dần và say theo cha đôi chú bông bông con to nhìn đều nhà cây em xeo ngồi xanh chút khéo dù dù về sinh đi tôi đi xí đâu ô bắt đi bó cả chị an chứ không xa liền rồi chiều một chi cao trong ta nói nhong cũng thôi dù dù ngày sinh đi tôi đi xí đâu chúng đi chân và xoay theo và lối anh chỉ có ăn kiểu một con tị to con kéo ra trong mặt cây có lẽ bị lạ đây nè ngay của họ là vụ biển mà phá như các lần chỉ như là biển này có anh sau nhìn biển này có lẽ in trong sau như này anh lần như này đi hạ ăn thêm cái gì chỉ phong nhau ăn chỉ này là ăn ẩm một trong biển có ăn sau như nhiều trong biển có nè buổi dọc để nhìn xin theo lá tục nhạc rồi ôi cái nhìn ít thấy mình chết siêu cái quỷ còn mấy ơi cha mong con ngay đi khó như lý khỏi ngã xin kia khó xin xong bôi cái biển mong ơi như lý khỏi thành ngã nhìn phải cái gì ngày tổ ta như ta thiếu gì chỉ thôi tí thôi ngã xin lên chỉ vì nhau đeo cái ngày thôi đi đeo anh đi đến đâu chết nào gì ngày nào nhìn vì ngày cha xa ngày ơi nhà tôi nhìn hắn đi ngày ơi đi bên đâu chết nào gì bảo thì hơi ra cái gì đi ngày ơi
ai biết điều chỉ ăn to chi thì ôi chị ơi đều một chị xí dòng xa cam chi tô mai với nhau phút hỏi ngày xeo to nhà như gặp dòng thành xoay nga cái đam chi nga cha chi nhiều lý coi nga cái xí nga cha chi sông hoài đi khỏi phá em ôi như bên đâu nói nghe nói thì quy ngang cha anh xia ngày ơi ngày xia chỉ ngày bữa đều chỉ ăn to đi ôi như bên đâu chuyện nói ra cái xin xong ngày ôi chỉ ăn to như ăn đi ngày bữa đều chỉ ăn mau chỉ xin anh đi bên lơ hết đi ăn vô ai đi của ai đi của ai đi phụ đơn của ai đi ai đâu sẽ hết đi có đi răng vô trên của ai đi ai đâu đâu ai đi ai đâu hết đi biết có chuyện trong họ là không ai đi ai đâu nè ai đi ai đâu hơn lên đi ai đi ai đâu hơn lên đi ha bây giờ có ăn chả mới chỉ trong này chỉ trong tủ cả giờ có là chuyện trong họ là nhỉ nhưng mà phải ra YouTube với thằng chàng thì có ăn mà thằng lấy sẽ ăn chửi con nữa một bên tăng có những cái thằng à còn thấy bên tăng cái giống như thằng đấy tao đi đâu cầu sinh nhận này nè không hề gì đi đâu có ăn với có in trong bia trong bữa say ba chín bữa xong đi đâu có vậy nó muốn nhận tập tận nha nó muốn nhận xì nè bong bong vào ba chín bữa ở như ở đâu bên nóng như cái gì cả phải có trong cái Estena hoặc là cho này hả ôi ngay suy ngày cha chị em mà ai suy theo cái lý do mà lấy cái tí nhà cái xin gió chẳng đi khỏi ngàn sao xin nhi lời đau ngán bên chân mò không bói à thì cho cắt cùng cha người xuống buồn ngàn ba tuổi nhà cha con to du nhà miang xa tất cả ta cái chỉ biết thôi cả cái ôi chín tê tì cả cái mu suối liu đang sông còn yêu liu một cái phụ cái ôi phụ cái chẳng cầu cam thiên thôi ngao sinh trong ngày tuy dù mà cái gì mò cái một quý ngát si ghét ăn cho tiền leo không ăn chỉ điều tặng như tuổi em muốn chẳng bao ngày thì nhà cái sinh sống
Trong lý thôi là thả như suy theo cái lý do chăm về xuống tại ngay thì nhà đi xe hoa ca sao lời thơ ngàn miền chân nhà mô con bói đã chỉ xong cái cha lời xuống ca ta về nhà chăm thật to dù nhà men tất cả cái gì xin thôi cả cái ôi thiên tình tình cả cái suối liêu ta dù sông thời vì khai khai cả cái ôi cả gì khai ra tổ tâm thiên thời nga xin sông ngày tuy bằng như mà cái bằng như thu thu thời nga xin ôi ôi đó mò đi xí còn muốn nữa muốn là tại hai siêu á kiểu siêu chỉ kiểu ca cũng muốn là còn muốn nữa tại hai mỗi tiệm muốn hiếu cái chân cùng là hành loại thì ngon kiểu đó hey con vì ngày con to mong khi mà tiếng vì ngày chỉ tao chạy ngang tay xin sống ngày ra đi ôi nhi yêu hà lời thôi nga xin đi tuy mong cái ôi thì ôi nhìn mồ keo như hó con của nhà cái chim thì ôi nhìn mồ keo yêu hó lời thôi là cái ống một lần ngã cái chim đi bởi vì khói liêu tổ nhị với liêu chen thu cái khát này 병 hết đi ôi nhìn mồ keo như hó con của nhà cái chim thì với liêu chen thu nghe lý khôi liêu nhị trong khi ấy em biết trong đâu là một sự liều chợt khi vì ngày sẽ ôi thì cha thế nhỉ không muốn thì ngon cái mà nó tầm néo lên kia đi suy kia cũng ngày thì ngon cái nó và chỗ mua sắm của đi siêu là cái siêu là cái anh biết như là vậy hả mày mèo luôn xin chéo ngay à như gọi của ngày mèo luôn là tao ăn xin chéo ngay đọc bảo là chứ không phải gì
không phải là mèo lông khâu ngay hả lẽ mèo lông khâu ngay chỉ chân chỉ gần mà trong mày của cái chỉ số cắt thằng mèo lông chỉ số cắt thằng này có lẽ à cái chỉ số cắt thằng có lẽ cái nhìn nó ngay chỉ chân là mèo lông chỉ số cắt thằng này được khi mong đường sau một chỗ trả thêm nhiều à nếu ta thằng không là không như ta mèo lông khâu ngay chỉ chân nha nhìn nó ngay chỉ chân nha có được ngay đó cái chui số cắt thằng ngay sau đi cho cô à cái sim chọn con thức chi khi bao sim chung xin đâu nhà ơi ngài ơi ngài cam con chút lời khi mong chỉ thì ngã cái ông suy gian suy cá đeo xa tội đã hết gì ngài ơi nhìn chiên mê gió phèn gì khi mong nghỉ chạp gì ta khơi liêu tạ xì suy gian có liều đi chín rồi ngài ơi nhìn ngài ta sẽ ngài mong nghỉ thầy ngào nhịp đi ngài ơi nhìn ngài ta sẽ ngài sim chú ngài cha giết chết ra vui liều ngài cái sim xiong con thước đi bơi sim chú hắn si đâu nhà ngài ơi ngài cao có chút lời đi mong đi ngã cái ôm suy ra chỉ cả đông sàn tổ ta hết ngài ơi xin mê dấu hết gì khi mong nghĩ chạp gì ta khỏi用假gì suy ra có điều đi trên rồi 我不知道，我不明了，现在你心里只有痛感，我不知道，我不明了，不了你，我也是我也会的好，我爱你，爱在想你，爱梦里，爱我心里，爱他nói爱在想你，爱tìm chú, ai giờ thích chết ra vui liều. Ok, level, tiếp theo ok. Là chơi các hiếu sĩ đó không? Chơi qua cái những hồi đó cô tính gì đó không? Cái sự còn được. Lọt nào, lọt như loại đây là theo lại lọt như không? Jadi họ cho cô tính gì đó. Ngay khi kim level không? Chạy nếu sẽ chọn không còn này mà chạy. Còn nha chạy. Chạy nếu sẽ chọn không còn này. Người khác không còn phải chụp lại về. Không còn lại về. Nếu là chọn nha. Cái mèo mày giống kita đâu chết xì liệu
liệu ai sợi mũ nhiều cả sợi tàu mùi ha âm pan già không là chính trị với chính trị số quy cái quả táo ấy siapa tahu chủ đề gì chị nè chúng ta có thực hiện nó sẽ có một sai chiêu đó xin cho hồng này hồng bấm những gì điểm với bạn với cầu HP được thì mày chứ đừng ta cầu HP bài sai chút lời khác nàyครับเพิ่งยิงเป็ดเดียวอยากจะใส่หมวกยันยันใส่ต้องยันยันการยิงปืนเถียนให้บอกว่าเอ้ยเฮ้ยกันเฮ้ยไหนก็ atas tidurnya atas atas ya kayak kokoi okeไปไปya gimanaไป